work, home, school. You guys look exhausted. You guys look like you look like you can use a vacation to Florida right about now. I mean, not a vacation is. I want to sleep. Of which I told your parents that you all need a vacation because it's been a while since I've seen you and no one's been doing the work. Part of me scolding your parents is that they didn't read CBT. No one reads CBT. No one calls me. No one checks in with me. And shit is hitting the fan right now. It is hitting the fan right now. That's what we call it, right? When shit hits the fan. And right now, everything is hitting the fan with your own personal life, with them. They're freaking out. They're freaking out because you're freaking out. They don't know what's on your mind, in your mind. I don't know what's in your mind. I don't know your level of anxiety, sadness. But it's not pretty right now. And my job is to protect your well-being. My job is to try to figure out what's going on in your head so that I can work with them on a very, very disciplined level. They, if they want this to work and happen, they now have to do exactly what I tell them to do, what we call holy orders. I find myself in a position of a judge. We went from a monk to now a judge because over the past 2 years, I gave my recommendations. Nobody likes to follow them. So now I gonna have to step it up. And they hear a very different tone now than what it was before. I tried being nice, but now I need to be strict and stern. So tell me what you guys want to see happen. Obviously, you guys are now in the position. You guys are now in the position to make demands because the adults did not do what they were supposed to do because the monk told them what they're supposed to do and then they didn't do what they're supposed to do and now we're here. And then the children have the right to feel what you feel. You have the right to feel the way that you feel. You now have the right to make demands. And I want to know now I find myself in a position of also a mediator to mediate, to find out what you guys want from them, what do you guys want from each other, and what you guys want from me. So I know how to fix this. Speak your mind. You got to speak loud, clear, and just let it out. This is where, you just got to let it all out. I know you guys been holding it in and it's not healthy. It's not good. Miss Lena. I mean, I've been going to therapy and it's been working. We go over. I mean, finished. I mean, I remember reading most like 80% of the CGT book that you got me, and that is basically what we do in therapy. We talk about if my therapist has been helping me, but I guess it helps only for a bit, and then it gets bad again. Mm-hmm. At this point, I don't really care about anything anymore. Mm. I just don't care. You're pretty numb, right? All this right here is pretty much numbed you. I don't care about any decisions anymore. Just honestly, You just want what? I just I don't really care about any of the decisions. It Mm. doesn't matter to me anymore. I'm just here. It's meh, huh? MEH, huh? Mhm. Miss Miss Bella, what's on your mind? I don't really care either. I feel like I've already spoken my mind. Not like I'm holding anything back. They don't listen to what I say. Yeah, we've been all in It's not like we're holding anything back. Trust me. we've been more than ever straightforward with them and honest about how we're feeling and what we want for them, what we want for ourselves. We've been setting boundaries and nothing seems to change. So at this point, I don't care. Mm. It's really just the past month when we were hiding it that we were feeling the worst of it.
feeling the anger and stuff. It's already out in the open now. I don't really care. Yeah, you've had it. Sounds like you've had it. Kenny, how's this been affecting you? Honestly, I don't care about this. But one thing I do feel strongly about is for my parents or for my mom at least to not be as stubborn and listen to us. But lately, I just don't care about anything. To be honest. I'm just here to try to live. And the school and everything going on, it feels like I can't afford to do my school. And like, it feels like having school right now is the worst possible time. Yeah. I already have a choice from it. So what it looks like they pissed you off and they also pissed the monk off. So you were glad to hear that I gave them the long end of the stick because they deserve it, huh? I don't really care. I already gave them a long talk anyway, so. Well, it takes a lot for me to get pissed off. I've been meditating for 22 years, right? And that means I have a lot of patience. I have a lot of patience. I have a lot of understanding and compassion. And my senior teachers also know that and they see that. But when I get pissed off and I unleash a storm today on them, it is very clear and apparent that they are stubborn. That does not serve you well in life, being stubborn, being hard headed and stubborn, especially when the office of the wise, which is us, okay, we've how do we know that we are the office of the wise? Well, we've been around for 2,566 years. that's that's how we know we are wise. And when we give down, hand down recommendation, advice for free, mind you, for free, we can only ask for a cup of water. And then when they don't listen to us, I don't know where they're going to find medicine to fix the family. It is disheartening for me to sit here and look at your faces the way that it is. You're adolescents. You're supposed to be having the time of your life right now. You are supposed to be having fun. You're supposed to be dating if you want to date. You're supposed to be homework, running track. You're supposed to be joining school clubs, social life. You're supposed to be driving a car. You're supposed to be looking forward to go to work. When you come home, you're supposed to be happy, looking forward. They're supposed to hear your BS. Right? Your parents are supposed to be trained to hear your BS, supposed to know how to deal with your emotions. But that is not the case. We come home and there's more BS at home on top of what's going on at school and in your own relationships, your growth, development, your hormones, your own depression and anxiety. So, what I think is that it's on a brink of breaking. I don't know how it got to this point. I really don't. I really don't. Um, I think, and I told your parents today, this is what they want. This is what they want to see. And I tell them, you can't want what you want to see because you didn't do what I told you to do. So it's not your position to want at this point. I try to be fair and impartial to your parents. I try to be respectful to your parents, and it doesn't work. And so it's like your mom has a lot of expectations. It's not going to be met. She wants things done overnight. It's not going to happen. They messed up. I told them today, you failed. You failed miserably. You messed up. And now you're going to have to sit back and wait for things to unfold. How's it going to unfold? I don't know. I need to send a message to the Buddha and ask him, how are these kids going to wind up in the next month, weeks? I don't know who's going to be in the box. I don't know who's going to go to the mental institution, ERs. I don't know. It's alarming to me, disheartening, alarming to me. I lose sleep over stuff like this. So they need to bring you guys down here. We need to have a vacation.
you all need a vacation. You know, need a break. I think one of you, Bella's looking forward to a new job or something like that, right? It's me. Yeah, yeah. Everyone's eating and sleeping okay. You're not. What about pooping? Pooping and peeing. Are you pooping and peeing okay? Yeah. If you, all right, because it's a serious problem, right? Because if you can't sleep, your brain's gonna be all messed up. You're not getting enough sleep. That we all know that. They're like we're gonna be like zombies. If you're not eating okay, we got eating disorders possibly. If you're not peeing okay or pooping okay, that means a lot of stress in the body, especially diarrhea, IBS, irritable bowel syndrome. And how's the medication with antidepressant? Like the herbal stuff. Yeah, your prescription from the therapist or psychiatrist or psychologist that prescribed you. They prescribed me antidepressants, but my parents said no. And so they're making me take this herbal medicine stuff. I mean, I don't know. I guess. Yeah, I'm not taking like the antidepressants they prescribed me, but my parents had us talk to this Vietnamese doctor, him with Lena, to prescribe herbal medicine for like anxiety and stuff, and like memory loss. You know, I'm Which I'm is starting to think that maybe you guys need a month down here just with me and take a retreat. A retreat is where you take a break from life and just try to find yourself again and center yourself and have lots of fun, so much fun that you forget about what just happened. I I, feel like it's not just what just happened, it's our whole life. clearly, yeah, your whole life. I know this. I feel it. I feel it in my heart. I've been feeling it for 2 years. People come to me because shit's hitting the fan, and the barometer is like red color. It's red. It's orange. It's red. And when I give it advice, if no one takes that advice, it's gonna get really bad. And I just prepare to go to funerals at that point. And I know it's your life. I know it's your life, and it's your life that I'm trying to protect and preserve. And right now, the fastest emergency medicine that I can think of as a doctor of the Buddha, you know, as a psychologist of the Buddha's teachings, is to take you all out of your environment and place you in an environment where it's like serene, it's got beach, it's got people, it's got things to do. To get you, I now have to treat your symptoms in order to get to the root cause, but that's gonna take time. But right now, the symptom the symptoms right now. It's like off the hook right now. Like if I can make a phone call right now, if I can make a phone call and be like, say, hey, go just grab all your stuff, get on this plane right now, and kind of come see me. Your eyes, your face, it tells me everything. It's been telling me that you've been suffering for so long. You've had it. Well, especially if I'm asking, what do you want? And you're like, I don't really care anymore. I don't really want anything anymore. I'm just jaded by life right now. Jaded by what the hell has been going on. That's what I see right now. That's what I feel. I feel that if you all took up at least a month, at least, mind you, least, the ideal probably from like 1 to like 6 months in order for me to like work on your brain, the cleansing of the brain. You know how when you're like emotionally really frustrated and then you take a nap and then you wake up from a nap and you're like, wow, I really needed that freaking nap, that 3-hour nap, because your brain literally cleanses itself. It cleans of all the emotions that was built up from that sorrow, sadness, depression, anxiety, and you wake up kind of anew again. But if every day your brain has to do this, like hardcore working overtime, this is the result of what I'm seeing here in front of me.
And if your parents have emergency fundings right now saved up somewhere, I don't care if they got to sell a car, but that's what I'm seeing right now from every standpoint, from a medical standpoint, psychology standpoint, from a Buddhist standpoint, all three medicine. What I'm looking at is kids on a breaking point. The other thing, the other benefit is coming down here, not just having fun, but like to really just immerse yourself into this teachings of suffering. Because okay, so you all got to suffer, you know that. I got to suffer, you got to suffer. Suffer what? Um the pain and misery and stress of growing up, that's a given. Of being female, that's a given. Of being a male, that's a given. So in Buddhism, what's the point of Buddhism? Why are we here? um to teach you all how to suffer. We teach you how to suffer so you suffer less. You find the awesomeness in suffering. You know what I mean? You gotta, there's like a technique to that. But part of me talking to your parents today was, a whole year you guys come down once a year, and they don't come down, they don't bring you guys down often, so you don't get the benefit of foundation. And I use an analogy of the Catholic world, how the Catholic raises their children. The Catholic world, the Catholic world bring their children very young in the church. I came from a Catholic church. I had to learn about Jesus Christ, what the priest does, and why we go to church every Sunday, right? So I have a good foundation. When my life, when shit hits the fan for me, I look up in the sky. I'm like, dear God, please give me strength to pull through the day, because there's some people I really want to just throw a chair at them right about now, right? And then I have like this hope, whether this hope is real or not. So it kind of just buys me time to figure it out. But for you guys are Buddhist children, but have no Buddhist training. And when you go to monastery, it's like festivals. It's like, yeah, let's donate money to the festival. Let's go eat some food, look at dragon dance, look at a bunch of bald-headed monks that we don't understand what they do, how they do. Don't get the advice that I give. So it's like we were just there for fun. We don't know anything about Buddhism. We don't know how to deal with breakups, detachment, suffering, and so on and so on. Just the basic stuff. The basic stuff. And so what I'm leaning towards is advocating for you all to come here and take a break and to forget things. And to learn to unlearn. It's really traumatic what you've been through. To learn to unlearn things like, what the F did I just hear? What the hell did I just see? Like, oh, I shouldn't be like listening to this right now, or hearing this, or witnessing this right now. The things that I also have seen in my life, and I'm like, whoa, wow, where's the delete button, and where's the eraser? And eventually I got through it. It just takes a lot of time to learn to undo things in our head. Unsend. You know how you send messages and you can unsend them? Yeah. That's what I'm seeing so far. What do you guys think? I want to hear what you guys think about taking a break from it all. I don't think you can function in school. That's what I'm leaning. If I'm wrong, you guys tell me. Honestly, when you were talking about going to Florida, all I could think about was school and work. Even though it's like, yeah, I'm not feeling like super human during my shifts or during lectures, but I'm still like, I'm doing like, yeah, I need to drop 2 classes, but my other 3 classes I have to take in order to graduate. And I mean, I'm doing fine. I'm just autopiloting my way through it, of course, but I feel like when I'm there, like when I'm not in Ohio and doing my work, I'm gonna be thinking about it. And I understand like the whole point is to forget about
everything when we're in Florida or taking that break. But I don't know. You're too invested in Maybe, school, huh? yeah. Yeah. I think I was kind of at a point where I was, well, before this month, I knew I was gonna fall into my low again because that's just how it's been my whole life. I go into these lows as soon as like midterms hit, as soon as winter hit. Like I can usually deal with my parents full half the time. Mm, Like I know how to deal with it. I know how to work around them. I know how to talk to them. mm, But then this whole thing kind of like put the trigger pretty early, and it's like, dang, the whole time I was derealization and dissociating from everything. And mm. right now, after the confrontation, I want to be able to catch up from the month worth. You know Mm. what I mean? Yeah. And Yeah. it's hard, yeah. I don't feel human at all, but I'd rather be autopiloting through it. And maybe I can take a break next semester, but for right now, I have this class that this is the last time I can take it because I already retook it from last semester. Yeah. Yeah. We humans have coping mechanisms that quite amazing, actually, bearing through. Like, if you ever listen to the Holocaust and like war times, like how they imprison people and kill people and torture them, and like it's amazing how people literally withstand torture, killings, death, malaria, diseases through war times, and then still come out okay and live till like 80 years old. I find that, like, oh my god. you know so we humans have tremendous amount of power that and coping mechanisms that we are not even aware of, how our mind just shuts off and go into autopilot. Like, I don't see nothing, I don't hear nothing, I'm just gonna do my thing. I get in my damn car, listen to my damn music, go to work, go home, sleep, repeat, shower, homework you know Honestly, I feel like that's the only reason why I'm still here. I'm turning 20 in February, and I didn't think I'd make it that far. oh Jesus. No, like I didn't, not to be depressing or anything. It's just like, I think that's how I've kind of like operated, just like autopilot. Well, no, I mean, I said Jesus because I remember when I was 20 and I'm like, oh my God. I'm like, 20 to me was 40 years old. Because the Yeah, crap that I was dealing with, my own breakups and my own tormenting of my own mind, I'm like, I will Venerable Lee doesn't even think he's gonna make it till like 25. Okay. You know what I mean? So like we share this mutual understanding of how intense it is to be at this age. And it's like, you celebrate your 21st birthday and you're like a marathon, like really a whole year come by and you're like, really, I'm really 21. It's unbelievable. Huh. Okay, so that's Bella's standpoint. Miss Lena, what's your standpoint? I'm taking a vacation. Yeah, so what you think about what I'm trying to suggest for all of y'all, or you. I mean, everyone's got their own agendas. Bella is worried about school and work. Lena can be worried about something else, and Kenny, I don't know what his relationship has been so far, but I just want to hear everyone's opinion. I have a new job. Yep, so it have 2 weeks. Two jobs. Got two jobs. I have an internship and a regular job, and I'm excited about my internship. And education is always important to me, but right now, school for like the past month hasn't been the greatest environment for me to be in, nor is at home, nor is anywhere. But at the same time, I feel like I'm kind of making progress with therapy. Like I have like a plan on how I'm going to overcome this because it's not my first time going through like a low like this, but like obviously this is like extremely worse. Mm. But I'm afraid that after having a vacation or whatnot, just like placing me in somewhere distant,
that when I get back here, I'm just gonna get reminded of everything, and like, it's just, I'm not sure if that's what I need right now. Plus, when Mm. you were talking about the how we're Buddhist children, but we don't have any Buddhist training, Mm. I feel as though I feel like all my life it's been like that. Like, I don't know, like we grew up going to temple and like learning Buddhist teachings and whatnot. We never really like applied it or anything. Because I feel like us three aren't exactly like religious. Like I feel like I don't know. I feel like I was just born into this religion. Like I don't know. Yeah, you go ahead. So I actually, now that Lena said that, I feel like I can only speak for myself, obviously. So this is for me personally in my life. I think there was a time where I was really willing to learn about Buddhist way of life and how to really operate through life with those teachings in mind. But honestly, with the way I grew up, I feel like Buddhism was used to like justify certain things, or I don't see it in a positive light, and I almost have this resentment towards Buddhism. And I know that's not, it shouldn't be the religion, or it shouldn't be the teachings itself. It's just the way that it was used within my life. And Yeah. I really am open to learning, relearning, but I think I'm always gonna have that grudge against it. No, because Only whoever taught it or introduced it did. Okay, whoever taught it and introduced it, they didn't do it the right way. They didn't do it the right way, and they. So there's this new doctorate degree called Doctor of Ministry. Doctor of Ministry. So basically, it teaches people how to minister. It's no different. So the teachings of the Buddha is kind of like medicine, and you have to be a trained doctor to administer certain types of medicine at the right time for the right people at the right age at the right stage of their life. And unfortunately, Vietnamese Buddhism sucks. They suck because they don't know what the hell they're doing. They do it out of thin air, and they just pull things out of the sky and they just throw it at kids. And they're like, yeah, we need to do this, we need to do that, we need to do this. So I'm the guy that keeps it real, right? And tell you all what it is and what it isn't, right? And basically, what the Buddha taught was how to chill and how to take care of your thoughts when you are alone, and be careful what you say to others when you are around them, and to see the true nature of reality of things. Simple. It's very simple. It's very easy. Too easy. But yeah, people, you're too young to understand that people who introduce it to you, they're ignorant. They don't know what the hell they're doing. Why do you think I stay in this? I'm pretty real. Look at how I'm talking to y'all. How I live my life down here. You know, because it's a chill way of living. If it was toxic, I would leave. If it didn't work out, I would have been gone. I would go back to being Catholic or atheist or whatever the case may be. And it's also my job too, is to see you guys frequent and often. I mean, obviously, if this family cares, if your parents care about what's happening here, then they should bring you guys down. Find a monk that you believe in, that you trust in, that could help you lead the family system and unit. Okay, but I hope that you would change that. I can't change what has happened already in your mind about what you've heard about Buddhism or whatever the hell happened. I can only inspire other people by and through my own change. Thus, leading to the 1,000,000 followers on TikTok and da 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 da. I mean, because if it was all tears and not a lot of laughter, I'm pretty sure
we would have went a different route. But just my thing for you guys is not about religion. I don't want you guys to having to pray or prostrate or be scared of the religion or who I am. I want you guys to learn the skills so that you know how to deal with life. And meditation and Buddhism is supposed to make you better at life, not better at meditating. When we meditate so that we're better at life, not at what we're doing. Closing our eyes, focusing on our breath. Like what is the point? You know. And sometimes the point to that is to be more patient, to endure, to let things go. We meditate to let things go. Most of the time is to let things go. Let acquired negative emotions go, acquired negative bad habits go. But that's a conversation for a later day. Right now I'm just getting a baseline on how you feel, where you're at, and how I can help your parents proceed on forward with you in mind. This is now children focused therapy. Children focused therapy. Now I'd like to hear from Kenny about what do you think what I've said so far. I feel like I would like to go on a vacation. Like I don't care about everything. I just don't want to be in the house anymore. Or like I don't want to be in school. Like but lately, I've been like hanging out with my friends and stuff, and it just I don't want to be at home anymore because it doesn't feel safe. Because obviously, no one listens to me, Lena, and Bella. So what's the point of being at home if they're not going to listen to us? It feels like they have my mom has like high expectations for us, you know, like oh like you shouldn't be mad at me, or like or like you should have a different way of being mad at me or something like that. It's just very frustrating nowadays, and I feel like yes, I do need a vacation. Like it feels like I need constant breaks, like of life, like just going on simple walks and whatnot. But when I'm not like having breaks, I'm just like I don't know who I am, you know. Are you fighting with the siblings, with your sisters? Are y'all getting along? Oh, so what I'm hearing is it's your parents that don't respect your boundaries. Yeah. Oh, look at that. Why is that not a surprise to me? The transmission now. I think what Kenny's trying to say is that They're not when understanding. when we well, this is more towards my mom, but whenever we tell her that we're like, oh, this is really draining us, this is really tiring, where this isn't, you have to talk to a counselor about this or someone your age instead of going to us about these things. And I mean, that's how it's kind of been like since my childhood. Like, she's always like, you know, which isn't her fault necessarily. Like, she doesn't feel like she could talk to anyone else. But at the same time, we have already established these boundaries, and whenever we establish them, she just gets mad or silent treatment or like almost tries to make us feel guilty, which is whatever. I don't care. That we're used to that. But it's this constant like I think that's why we are detached because we've been saying these things over and over. There's no use in saying these things anymore. And it's not just my mom. Well, my dad, he's I don't know. It's just we're detaching is what I'm feeling from all of us. Hmm. And Oh, he has a lot of anger in him. who? I he's Kenny. Yeah. Yeah, as expected. As expected, he's a boy. Yeah, he's gonna hold it in. He's been holding it in. He's been quiet. You got to be careful of the quiet ones. So you have to take special note about quiet kids, especially boys growing up, because they're just taking it all and they just sit on it, and then they just wait to explode. It's no news to me on adolescence. So Kenny is in school right now, and when's the next break for Kenny? Next month.
Thanksgiving. So that's 1 month away. Yes. Mm. But it's only like a week, less than a week. It's like 3 days, 4 days. 4 days. Mm. What grade is Kenny in? 10th. Freshman. Oh, freshman. Mm. Well, girls have always been known to handle things better than guys. We've been knowing that. Matter of fact, the whole research behind men and women is women live longer than men. Men have more problems than women, more psychological problems, more health problems than women. So I think that your parents need to start looking at a vacation for Kenny, since you girls seems like you guys are doing better at coping, better at channeling your energy where they need to go, um, detaching and coping the way that you have been coping. I mean, because even if I do yank you down here, you guys gonna be preoccupied with school, preoccupied with work. You're gonna feel like you're missing out. You're gonna feel like it's gonna drag your goal date away, you know, and that I don't want to do. Obviously, if it's important to you and you look forward to it, then you can stay where you're at. But Kenny is an issue. Kenny is of concern because of his age and how he feels about. He takes it. Some of you, one of you could take it more personal than the others, and I think that's what I'm seeing is probably Kenny takes it harder, a harder hit, and a bigger impact than the girls do. I think that it's really hard right now to get a grasp on what we're all individually thinking. I think that it's true that we all take it differently. I think that Lena is the most at risk of dying because she looks okay from the outside, because she internalizes things. For me, I'm the least likely, I hope, to off myself. More because over the years, yeah. Kenny, I feel like he has so much anger that I feel like he's gonna, I'm too afraid. He's gonna get in some altercation or something at school, probably. He's gone to the point where he's almost gone to fight before. I don't want to speak for Kenny, but it's like he has, yeah. So honestly, me right now, since I'm the only one that has a license, I just try to take these three out of the house as much as possible. These two, us three. But it's not enough sometimes. Obviously. Let me grab a drink real quick before I faint. It's okay. Okay, I'm back. I'm back. I'm back. Lena. Yeah. If you're going to die, I'm probably gonna die with you, especially today. I haven't eaten nothing. I got another class to teach. It's 8 till 8. I don't think I'm ever gonna get a break today. So Are you fasting, or you should eat a snack? I'm on like this close going in the ER. I can feel it. It's on its way. So this month is not the month. Your parents did not do what they're supposed to do. This month is not the month, especially for me. I've never seen my calendar is the way that it is. But this has to take place right here, right now, no matter what I'm doing. I've always been known to teach and counsel until I go in the ER. That's what I do. That's Venerable Cheat Out. 2018, 19, and 20, I've been in the ER like a dozen times. I go in there like it's my playground. I go in there to like recharge. It's like my iPhone. You know, your iPhone runs out of battery. You go and you plug it in. I go in the emergency room to put IV in my veins, and I teach even more. You know, I go in there and they're putting IVs in me,
And then I just sit there and I teach with IVs, and they're like, "Oh my God, are you gonna like be okay?" I'm like, I'm chilling. I'm just chilling. I don't ever stop. So Miss Lena, I mean, it my standpoint for you, because right now I don't think you guys see what I see for you, which is your goal. It's weird. It's tough to explain this, but if you're dying on the inside, looking forward to a job is, I mean, what's important to you? Getting well, better internally, developing a great source to rely on, or you just do these odd jobs. I mean, to be honest, the job that I just got, I was applying for jobs during the entire situation because I wanted to get out of the house. It's not like I wanted to actually have a job. I don't want to work. I just don't want to be in the house. And then as for the internship, I was really excited because I had just gone in, a whole month ago before all this happened. And now it's just like, yes, like looking forward to it, but not really at the same time. Like, I don't care. It's at a children's hospital. Yeah, I'm an intern for Nationwide Children's. So it's pretty like big for my career and stuff. Like, I've always been more passionate about what I wanted goal wise and like career wise compared to the two. So like, I don't know. I mean, before all this, I was doing really well. Like, I'm aware that, this process of like up and downs isn't stagnant all the time. It's always gonna go down. However, like I was doing really well this entire year from probably like March to like September. I was doing pretty well. Like I was happy. I know how to cope with myself. I know how to like control what I feel, allow things to be let in and allow things to be let out. I was doing really well, and now I feel like even all those coping skills and everything I applied, I'm exhausting all of my efforts to try to help myself. It's just not working. Like I understand that killing myself is not like the best ideal situation, and like I don't necessarily want to kill myself, but like I do at the same time. Like I have like pretty bad interests with that get me to the point where I can actually hurt myself and kill myself, which is why I have a whole safety plan out from the hospital. But it's just like I don't know, concerning from everybody else because they don't know what I'm capable of. I don't know what I'm capable of, and I don't want to know what my limits are. And yeah, I could care less about anything now. Like, yeah, well, I don't know if it helps before this month. I mean, since the time we went to see you, sir, I think this we're doing well up to that, and after that, correct me if I'm wrong, maybe up to sports class. I don't know. I mean, I even The knew summer was fine. when I went through my breakup, I felt fine. Like I knew how to cope with that. So when we went to see you down there in June, Yeah. Oh yeah, in May. in May, I feel like even if we were going through like Kenny was going through the breakup, like he was going through it real bad. But at least for Lena and I, even when we were going through really bad moments, we knew how to cope with it. For Kenny, obviously he's still learning how to cope with things. I also want to add that I also went through a traumatic experience that exact same day, which I haven't been able to process. Like, the school shooting. So, not only is this affecting me off of that, I haven't been able to process. I've been getting nightmares, constant. What happened at the school? Some ding dong brought in a pistol or something. It was homecoming,
You guys give me 1 second. Hello, chị Phụng. Rồi, hôm nay không được đâu, mai đi, mai đi. Cái tháng này nó quỷ quái lắm. Cái tháng này là bận, cực kỳ bận, thở không nổi luôn. Bây giờ vẫn ngồi đây dạy học đây nè, dạy mà dạy nổ óc luôn. Khoảng 5 giờ chiều. Anh chị, ok, đúng rồi, tập 2 người nhé. Dạ. Ok chị. Rồi, chào chị Phụng. So what happened at the school? Some ding dong. Oh my God. Jesus. Hello. Hello. She says she butt dialed. So after investigating the event, they found out there was no active shooter at the event. That is way too close. 30, 50, yeah. Okay. But during the event, it was treated like an active shooting because there were what was presumed as shots being fired multiple times, and then the police came, they tear gas and pepper sprayed the crowd. There's only one exit where all 1,200 students were trying to run out of. The entire event was traumatizing because it was treated like the active shooting. Everybody thought there was a shooter. If after me. Because even if there wasn't actually a shooter or a gun, in the moment you're still. Oh, it's traumatic. Oh hell, oh yeah. Because now you live in fear. Now your fight and flight parasympathetic system within the nervous system of your body is going to like, oh my God, dude, today's the day. Like every day is gonna be like the day's today, unless it's no sense of safety whatsoever. It disrupts your life completely, especially the news being the way that they are, talking about school shootings every other month, does not help with the human psychology. That was the day of. That was also the day of, I called you that day. I remember. I remember very, very, very clearly that. Yeah. And it so happens to be supposed to be a memorable day for a young lady like you enjoying your time in high school. Yeah. What was I gonna say? Sorry. Oh my gosh. Bless you. Thank you. Oh, I've been also having, dreams every day constantly that are like pretty bad. They're pretty gruesome and morbid. I mean, they've always been like this, I always have dreams of like me getting like kidnapped, raped, murdered by my own family members, I always had those dreams growing up. And they've always been morbid and very vivid, very memorable. I feel like I'm going through it. Thus, I react to it. My body reacts to it like I actually experienced through and lived through that traumatic event. But ever since this happened, it's like increased. So, and I was also at the hospital. Not the hospital, urgent care, because I had mono in the middle of all this. I don't know why, I just had mono. Then that's when I had to take like a lot of antibiotics. And I do have IBS, so it was getting worse during this entire month too. So I was only going through a lot of mental distress. It was also a lot on my body, like I had a virus, and then I also had these terrible bowel movement. So if you can, think about what I was going through mentally, you can kind of see that I was like pretty much going through it. I don't know why I'm here right now, honestly. But
I'm thinking all towards the safety plan, which I get mad at sometimes because I'm like, damn it, like I really want to kill myself right now, but the safety plan is not letting me. So Mm. yeah, that's my situation. But honestly, I'm like, in terms of like the little goals, the small moments where I'm like going through, I know how to cope with it. It's just exhausting, Yeah. Who wants to do all that? Right. Like, yes, I can go through it fine. Not dumb. Like, I know how to work myself. I know how to control my thoughts, but it's just exhausting, and that's where I want to. Like, you're surviving while you're living, like, at that point, I'm like, okay, I'm so exhausted by all of this. Like, why do I have to like have so much effort in trying to live when it could just be, a simple thing like it was back then? Well, the one thing about, I think you guys remember, when I talked about suicides in Buddhism, is that you take unfavorable rebirth, so you can actually become an animal or an amoeba or a bacteria or a virus. You notice that there's billions and trillions of viruses and bacterias, but you see that there's less dogs and cat and even more less humans than animals. Notice that there are few humans, but like billions and billions and billions of animals. You know why? Because, well, if they don't live life according to the noble eightfold path, then that's what they become. They become animals, they become amoebas, they become bacterias and viruses. So when you take your life, yes, you get to escape this misery here on earth, but there is no guarantee that you can come back. You are most likely, like 99% most likely, come back in an unfavorable realm. There is 6 realms. Unfavorable could be hungry ghost, animal realm. Yeah, not cool. Not cool. You're gonna be like this little rat running around the forest, and you're gonna know that you're there. You're gonna be like, hey, my name Lena. I know I'm here, and I'm like, damn, I got fur on my hands. Shoot, I'm a rabbit. I'm a rat. I don't know what the hell I am, but I'm not human. I can't eat pho right now. I can't eat boba right now. So you're gonna have to wait until you die and then take more rebirths until you become human. So that's one thing that sucks, which sucks for a lot of people who wants to take their life. Everyone wants the easy way out, but sometimes you don't. You come back even worse than where you are now, right? Honestly, I do not want to think of religion now. I don't want to think of religion either, but it is the truth. If I didn't believe in it, I wouldn't tell you. I would be a priest and not a monk. You know, and these are things that you have to consider if you want. No one's going to stop you from taking your life. You can take your life any time that you want, because if you really wanted to, you will find your way to make sure it is a successful attempt. You know, but you just got to utilize your intelligence, but you have to think about it, right? That what I'm telling you, there's a possibility that there's a truth in it. I didn't make this stuff up. I feel like there's like miscommunication between me and everybody else who thinks that I want to die. Because right now, truthfully, I don't want to die. Like, I have a lot of things I look forward to in my life. I want to become this. I want to see myself become this. I want to go to concerts. I want to see people. I want to make new friends. And I want to get into new relationships or whatnot. I don't necessarily want to die. I feel like right now I'm fighting against myself because I have constant intrusive thoughts that when I'm in a bad spot, my brain tells me that the only solution to this is to hurt yourself or to kill yourself. I don't want that. I don't want to die. It's just like instability of the mind. Yeah, like in the past when I did hurt myself and when I did try to actually kill myself, I didn't want to die. I don't want to hurt myself. I didn't do any of that. I didn't want any of that. It just happened because when I was really going through it, like
all that anxiety, all that spiraling, all those intrusive thoughts that kept telling me to hurt myself and to violently, like, you know, it just took over, you know. That's not something I can control. That's why we have the safety net. So I've explained this to everybody, like to the hospital. I don't want to die. This is how my mind works. Okay. Yeah. So I'm just fighting against it. If anybody thinks that they're trying to help me the most, well, look at me. I'm helping myself. I'm trying to at least. Yeah. Well, I don't know. good. A lot of anger, Huh? frustration. I feel a lot of anger and frustration. That's what I'm feeling most of the time. And that's not like me. Like I usually know how to handle like having arguments with my parents and like my mental stability. Like when I'm frustrated with myself, I know how to handle it. But now I'm just like angry and mad and constantly annoyed. So I don't know. I've never experienced this before. What's Kenny eating? I want to eat what Kenny's eating. I'm hungry, Kenny. Why are you eating this face? He's slurping it up. What is he? I'm jealous. I want to eat right now. I can't even see him chew. I actually don't have my contacts or glasses on right now, and like I'm not even seeing anything. Matt, do you want to say something? You said so. He's correcting me. Ken, are you ready to come down and go golf cart racing? I mean, I don't care. Well, if you ladies can hold it down the way that you've been holding it down, you all have been. You know, the good thing is the antidote to all of this is your intelligence, the ability to think and not cave into your tendencies, cave into your other part of your brain that wants to do all of that stuff. But you know, obviously, y'all don't have a weak mind. You guys have resilience in your mind. And that's a blessing for everyone that is involved, a blessing for your parents, a blessing for me. Yeah, I'm glad I'm like smart, I guess. And you all have each other to vent to. Imagine if you had to deal with this by yourself alone, like I did. know. I dealt with this alone when my parents were going through what they were going through, divorce and cheating and lying. And I wrote to my journal. I sat there and wrote in a piece of paper my feelings. I don't know how I got made it here. You know. I said that today. I was like, I don't know what would happen if I didn't have them too, because they just said, you know, I'd have to go through this alone. You know what I want? I want a pet. I'm crying. Y'all don't got no dogs, no cats in the house. Tortoise. You have a tortoise. Boring ass. That I don't talk to that tortoise or nothing. Okay, it's depressing looking at a turtle. He's cute when he eats dandelions. I'll say that. Yeah. Okay. But yeah. You all need a dog in the home. It's a therapy dog. That's why they have emotional support dogs. My mom's scared of dogs and cats. She's scared of all animals. Yeah, I think you guys need like 2 dogs in there so you guys can play with them. It relieves a lot of stress. You come home and they're excited to see you. You're excited to see them. They don't talk back. They don't talk back. They listen most of the time if you train them. So I can get it. Oh, ready. You've got props. Honestly, I've always wanted one when I was younger, but it felt like there was always an excuse to why not. But For me, I don't want to bring like a new
like a living being in this house. Getting on. Yeah. It's like that negative energy, my lord. Literally, this energy gonna hurt the dog or something. Like I can't even be here. What? I feel almost immediately better when I'm outside the house. It's like weird. But at the same time, it's wherever I'm with like it doesn't really matter. It doesn't sound so corny, but like seriously, these two are like whenever I'm around them, I'm like that's what I consider like home. So like no matter like where I'm at, And it just like I know he did. Okay, I said this to them before, and he literally bullied me for it. If I move down and work there, that would become, I'm sure. I already told you, you're not necessarily the top. Maybe for Kenny, not for me. I don't really care. I mean, It's this whole house. It's this environment. Not just you either. You have to remember that it's not just this situation, but it's like this whole, like my whole childhood. I feel like it's just this rubber band that's waiting to like snap. Like, ah man, it's really suffocating. it is Living in this house. honestly, I don't even know what the best thing for me is right now. Like, I can't make decisions for anybody. I can make decisions for myself at this point, but I don't even know. Like when I was younger, I would go up my birthday wishes up until I was like 12 years old would be, I wish Batman would stop fighting. I wish they would get a divorce. I wish this is this. I wish it would stop hitting me. Blah blah blah. Those were my wishes up until I was 12. You know. Then 13 and up, I was like starting to like wish for like actual things that the kid wanted. But now I'm like, okay, if they separate, is that what I want? Is that gonna help? If they don't separate, what is it gonna like? What's it gonna look like? I don't know. I don't know what's best for me, and all I can say is that it's just suffocating my girls to live here. To live anywhere where that married together. I think the three of us have kind of just confirmed that it just feels like this drawn out anxiety attack, and it's just like trigger after trigger after trigger, and it's like That's why you need a vacation, a vacation, a vacation. That's what I just said. That's why you need to get out of your environment. Get out, get out, get out. Escape, escape, escape. Huh? With these two, our parents. No, not your parents. No, just you all. No. They need to sit there and figure out their own problems. No. Your parents are not allowed to come back. I can't talk. I need the children down here without their parents so that you all can be you, be kids. Kids be kids, like grow, smile. Just we've already created this hell in Ohio. This house is now a living hell, a burning hell. And then we're going to take that to Florida? No. Some timeout times. There's some timeout time here with your folks. They need to sort their issues to themselves by themselves. And the kids need to be in better care. Clearly. I feel like I don't know why. Just naturally, I've always been like put into the mediator position whenever I'm with these two. Ever since I grown up, I feel like I don't have any rights in this house ever. What? Yeah, I feel like I don't have any rights in this house. Right? What's Yeah. rights? A right to do Like- something. Like, The right. Oh, I know what he Free means. speech. I know what he means. Yeah. You have the right to an attorney. If you cannot afford one will be provided for you by the state. You have the right to remain silent. You got rights, Kenny, bro. I think you mean another thing. I met in this house. I feel like I can't be myself. Anything you say can and will be used against you in the court of Venerable Chidao. Oh my god, this dude's burping and everything. Oh my god. Are there crackers in the fridge? Okay, is there anything else that you all think I need to know before I speak to your parents once again? Honestly, no. Not that I can think of. We were planning, let's say we were gonna go out and get boba like earlier, but then they said that we had like to talk to you. Stop talking about food. I'm hungry. I want some Sorry. food. I'm sorry about
You should get chips before your class. I forgot. My mom says they were gonna be insure here at the office. There's no insure here at the office for an old man like me. Ensure is good. Is it chocolate or vanilla? Chocolate. Yum. I'm mad as hell right now. I'm so mad as hell right now. I want some insure. So rest. He wants to talk to you, so I'm going. So take time for food to eat. So Oh no, I'm not gonna eat. I want to talk to the parents. I will sit here until I become a skeleton. Good luck. bye. Have fun with them. Hey, thank you, children. Thank you for talking to me. Keep up the good work. See you in Florida soon. Anh lại xong cái Moving slowly. tại vì ông xã có cái lưng bị chật á, Ừ. bị bữa đi câu cá xong sao bị chật cái lưng á. Trong chắc cái máy này phải sửa lại gì, cứ thấy được cái cổ chứ không thấy được mặt mũi gì hết. Rồi trong phòng đó hình như rồi ok, chắc đèn đóm mà thấy đầy đủ. Tại vì hồi nãy mấy đứa nhỏ nó không có đèn nên con không có mở đèn lên. Nó không thích mở đèn. Nó không thích được sáng sủa nên nãy đi đà signal kêu mẹ đừng mở đèn lên để con mở lên. Rồi sư vô restroom chút xíu. Kiếm gì con này? No, probably never before. I am at risk of dying in this office in the next 1 hour. I need for you to bring insure. I need you to bring snacks to this office. I have no energy to drive back. Period. If today I'm going to die, it's going to be today. Thank you, Venerable Lee. Chết tôi rồi. Trong cái văn phòng nó chỉ có seaweed. Tôi phải dành thời gian nói chuyện với gia đình con. Không sao hết, không sao hết. Có nhiều. Tại vì không biết sức khỏe đâu cũng lo nhiều gia đình đó, mình cũng ráng đi sức khỏe rồi. So, sau khi anh chị nghe mấy cái điều này nó nói với anh chị rồi đúng không? Chứ đâu phải là một cái chuyện lạ ngày hôm nay, right? Yeah. Cái mặt mũi của nó hàng ngày nó giống vậy hả? Hàng ngày mặt nó chán nản như vậy hả? Thái độ. Không. Khi mà mấy chị em nó thì lúc nào cũng thì đi theo số đời, nhiều khi nó như hai con nhỏ con gái lúc mà nó buồn hay là nó feel down thì đi với mở nhạc tụi nó boy band nó coi rồi nó. Rồi hôm bữa mà mấy ngày trước mà trước khi mà confront anh xã thì nó cũng không được nói ra đó, nó đòi chở đi ra ngoài
khuya 12 giờ mấy khuya con còn cho chạy 2 nhỏ con gái người ta mà đi khuya được con không cho. Rồi xong rồi con cũng limit là muốn cái gì ban ngày con cứ đi chứ giờ tối con đi chi tại nó muốn fresh air đó. Mà tối rồi đâu có ai cho đi được, rồi con cũng cần sơn sắp tiền của nó không cho. Thì anh có muốn áp cho sư Anh nghĩ là Lina có thể gọi là tâm thần phân liệt các sư, có thể là bị trigger quá nhiều, Sensitive. quá Sensitive. nó là người holding a lot of sentiment and emotion from the environment. Nhưng mà thí dụ như là nhiều lúc á, mặt con thí dụ như là có chuyện gì on my mind, suy nghĩ cái gì đó mà vô tình nói chuyện với nó mà mình lỡ để cái facial expression của mình nghĩ về cái chuyện khác, nhưng mà nó cho là mình disappointed on something gì đó, thì nó cái emotion nó là deep down về nó ấy, nhưng mà nó không nói ra, bởi vì nó cứ mỗi ngày mỗi giờ nó build up rồi nó bao là thì không có vậy xem, bao là thì nó ngược lại, nó không có take in. Nhưng mà Lina thì nó bởi vì mới dễ lo là vậy, chứ lại nó giấu cái feeling của nó rất giỏi, với lại nó là người care cho người khác. Feeling như thí dụ nói buổi trưa này, sau khi nói chuyện với sư xong rồi trưa đó, hai vợ chồng lên ngồi ăn, rồi cái ngồi ăn trưa là cái mới nói con mới quay lên nói từ nhỏ là ba đứa ơi, ba mẹ muốn ngồi ăn chung tụi con được không? Hai đứa kia làm lơ. Nhưng mà Lina nó nghe rồi á, nó không có nói liền, nhưng mà khoảng 50 phút sau nó lại mấy nói từ nhỏ nó là hey guys, come down. Cũng như là nó biết ba mẹ nó có thể là help vậy, nó mediate, chứ lại nó cũng như là nó gom hết, nó lo hết mấy cái emotion đó, nó cũng đem vô trong người nó luôn, và nó bao trọn hết, bởi vậy nó mới dễ bị bộc nổ ra đó xem. Khi mà nó bị trigger cái gì nó dễ bị prone to that. Yeah. Nó nhạy cảm, sensitive. Very sensitive. Ken này thì cũng giờ mới biết cảm giác là nó thì đó giờ nó ít nói, mình cũng tưởng là tại vì nó ít có biểu đạt với lại không ấy, nhưng mà không biết lý do là sao mà nó nói là nó không có right ở trong nhà, tại vì khi mà đứa con nó phát biểu cái gì á, con trace back, con nghĩ coi những gì nó event gì, nó làm cái gì để mà nó có cái cảm nghĩ như vậy, thì thật ra cũng không có. Tại vì những gì mà tụi con làm cái gì á thì cũng lên từ hai đứa lớn là try to avoid, không có để xảy ra đến cái này. We really did try. Tụi con cũng ráng là cũng như là học hỏi, nhưng mà không biết nó có lý do gì mà nó có cái event, có cái những cái gì mà nó có thể là nó nói là nó không có được tiếng nói trong gia đình này, rồi anger issue thì không, cái đó là có thể là bản chất bản năng của nó, có thể là nó không có nói ra nhiều, bởi vậy nó gom lại đó xem. Con nghĩ là vậy thôi, chứ mình cũng, nhưng mà con nghĩ ba đứa này á, từ lúc mà không biết sư có cảm nhận lúc mà tháng 5 xuống dưới gặp sư lần chót là có access này kia, thì nói là lúc trước tới up to that thì tụi nó doing better. Thì con cũng cảm nhận là Lina almost graduate from counseling, the therapist. Nó là therapist, nó nói là Lina không cần đi therapist nữa, là trước cái event đó hai cái trigger nó quá lớn. Một cái là school shooting, and then the second one is my mistake, a serious mistake. So that nó quay,
Và Kenny cũng là cái shooting incident đó thì nó không có affect Kenny nhiều. Sau này nó nói là nó cũng không có lo mấy, nhưng mà cái infidelity thì affect nó, tại vì nó không còn có thể là nó look up với con nhiều hơn, nhưng mà khi mà con fail nó thì maybe that's how he show his disappointment. Nó không có nói chuyện trực tiếp con, nhưng mà cũng try to keep communication going by texting. Có nhiều lúc nó trả lời, nhiều lúc không trả lời, nhưng mà con try to work around and know where he would give in a little bit, so try to keep communication going. Thì thật ra con nghĩ là sau cái September 24 đó là cái đó là cái mốc. Ba đứa nhiều nhất là tại vì hai đứa nhỏ đi này với Kenny đã hai đứa vô tình nó khám phá ra cái chuyện. Nhưng mà cái này nó thiệt nha, ý là communication với em sao tụi nó, tại vì anh không có biết những gì mà em nói chuyện tụi nhỏ không nói chuyện nha, có nhiều chuyện mà con không biết luôn. Có nhiều mẹ con interact nhiều khi con không biết, còn những gì mà con interact với tụi nhỏ là open. It's like please share with your mom, do this, do that, instead of asking just for my permission, also ask for your mom's permission to make them feel better and all that. So I'm completely in the dark of what they try to say, like như ví dụ hôm qua cũng vậy, phải không? Maybe anh chỉ đoán thôi chứ không có biết nhiều, nhưng mà thì cái chuyện nó đã xảy ra, thật sự ra cũng không có ngày đó không ngờ nó xảy ra cái vụ mà school shooting với cái chuyện của chồng con, thì lúc đó ai cũng shock, ai cũng buồn, cái supported so shock, nên cái tuần đầu không có ai mà really mà thấy nó phải chán đời, và thấy nó sẽ sụp đổ, đây không có believe là the fact it happened. Rồi lúc đó vợ chồng con cũng đang có chiếc chân lạnh nữa, con cũng không có muốn nói gì thêm là viết, tại muốn keep calm down để cho mình có thể mình sáng suốt, mình thông qua để mình có process lại những gì đã xảy ra, không có muốn làm cái gì hết, chỉ muốn mình calm down. Để chồng con lúc đó chồng con không có biết là mọi người đã biết, nhưng mà con nói với con thôi mình cô đau đi, không có gì hết đi, tại vì mình chưa có ready confront với chồng mình, rồi mình muốn gọi để giúp cho chồng cha của mình là nhỏ là có cơ hội có thể sửa đổi, mà lúc đó anh không biết là mọi người đã biết. Rồi xong cái day by day, week by week, bởi vậy nó ask cái lúc đó con là 100% và just dedicate my time to Nina's well-being. Biết. That, I was completely in the dark. I didn't know that they knew all that, and I think it was a mistake to hold. Anh chị chờ cái laptop nó sắp chết, và cái thứ hai nữa, làm ơn cho tôi 2 phút, tôi chạy qua tôi mua cái gì tôi uống mà nó có chất, chứ không còn sức tôi chết á. Không cái ngồi đó và bàn lẫn nhau what we're going to do, especially with Kenny, rồi mấy cái điều mà nó nói, anh chị ngồi đó và suy nghĩ một cái bản đồ đó. Tại vì ba đứa nó có 3 cái lời khai khác nhau trong các ngày tới, nó muốn cái gì, nhất là Kenny á, he don't want to be in the home. Dạ, xin mua đồ ăn đi. Anh chị ngồi đó nhé, ngồi đó vài phút nữa, cái tiệm ngay bên cạnh đó.
Oh, you get back on now, so you still want. So more snack and. Oh, good. What are you doing? It's still on. So we can go. Well, we're getting boba. I know. Gotcha. Do you want bumpy or anything? Roger. Do you want one bump? Probably 2 and 9. No, yeah, it's 2 and 8. You know, it's 7. Oh, there you go. Con đưa canh này đi hết hả? Bà nó đi hết hả? Hả? Đúng mấy xưa mấy giờ đóng cửa mới đi nha con. Đi mà tối nó đi gì đâu sao đâu. No, leave it out con. Nó để có nhiều cái ăn nhất thì sai bao. Bắt đầu nó Yeah, I am very well. This is great. I just really, really big. Okay, I'm back. Okay. Oh. Jesus. Con còn 4 mấy giờ sáng. Uống sữa gì chưa Sơn? Mua một mớ đồ luôn. Dạ. Mua bánh bèo. Vui quá. Bác sư có gì Vanilli rồi đem sữa là cho sư uống. Không sao. You still at the dinner? You can disregard that last message. I went and got some food myself. I still want that food.
Oh, well, I was going to die at the office. I was going to cease to exist at the office. Well, if you read the message, you'll find out. Okay, I gotta go. Dạ sư thoải mái vậy sư. Thoải mái chứ. October is a bad month. Không biết sư cứ nhớ lần đầu tiên xuống cũng là October. Cũng sao? Dạ đúng rồi, hồi tháng hồi 2 năm về trước cũng vào tháng 10 mà lúc mà Lina cũng có vụ mà suicide đậu thoát luôn đó, bởi vì tụi con mới xuống The 3 end, đó. the very first, the end of the first quarter of school is always October 16, 2021. Ngày là bay xuống Bạch Tư luôn đó, 2 năm trước. Mà everything happened là con là October. 2 năm mà không thay đổi được. Quá vậy. So we learn, so we need alternative fiction. Trong cái điện thoại của sư vẫn còn hình cái đây 2 năm, cái điện thoại nó cũ nó nổi vậy. chợt nó lên rồi. So sánh hình từ hồi trước đến bây giờ. Yeah. Sư ăn sorry để thôi sư ăn cho khỏe, tại vì cũng this is unexpected. Cái này giống như là đi đánh giặc vậy đó. Mấy ông lính mà phải đi đánh giặc đó là mấy ông phải mở MRE á, ăn cho nhanh rồi xong xách súng quánh tiếp. Lát sư còn phải tối phải dạy bên Việt Nam không sư? Mỗi tối sư phải nói chuyện. Chính xác cho mấy sư cô mấy thầy. Dạ. Mấy giờ để con biết con đã cho sư mình chuẩn bị cho. Đó còn lâu, nó còn lâu. Giờ mấy cái 7 giờ. 2 tiếng rưỡi nữa rồi. Cái nào anh chị chuẩn bị không? Có thể ngồi không? Này nó cũng giống như ngồi trong nhà hàng vậy thôi. Dạ, mấy đứa nó chuẩn bị Nó đi mua trà sữa đó. Nó đi ra ngoài gần nhà. Nó đang chuẩn bị đi sư. Chắc cũng không sao. Nói được. Không sao. Dạ. Lina còn 1 năm nữa có thể đi học đại học, có thể maybe stay in the dorm, life changing maybe. Count on that day. Tại vì là nếu mà với bản tánh nó thì nó ở nhà này thì nó bị train quá rồi. Nó không hấp được. Nó tự automatic train. Tại vì như nãy giải thích đó, cái bản tánh, cái personality như vậy thì nó khó tránh được mà không có train cái energy của nó. Làm cha mẹ là mình chỉ mua thời gian. Mình có con cái là mình phải mua thời gian để cho nó phóng cánh, nó bay ra khỏi tổ. Anh chị còn có cuộc sống riêng tư cá nhân của mình nữa. Đi theo nó hoài không đâu được. Dạ thì Hàm ơi nói chuyện tiếp tục cái topic đó sư thì quả thật cái đây thì cũng hơi handicap về mấy cái điều kiện về ví dụ như là cộng đồng với lại tôn giáo rồi nhưng mà cũng try
Những gì con biết là fan của tụi nó hết, là mình mà tự tân dạy tự làm. Ba đứa là đều biết nấu hết đi. Có thể nếu mà Philip và Nam Sơn đây cần nấu, có thể tự lo ăn uống, tự lo này kia, xếp thì mấy cái basic về khả năng tự lập thì thật ra thì tụi nó cũng có thể làm lúc xưa. Yeah. Mà về cái emotional ấy thì cái đó thì that's the bad department. Thì Hạnh phúc quá, ăn được hết cái bánh bèo. dạ. Nói có thực mới diệt được đạo. Anh nói sao? Mới có gì mới về được đạo? Có thực mới diệt được đạo hay gì đó thôi hả sư? Đúng rồi. Và có nghĩa là có ăn mới tôi được. Get better này đi được không? Dạ. Sáng thì nó qua quá. Qua ta nghĩ Càng buổi trưa thì nó tốt. anh nghĩ nó to, anh không qua động quá đâu. Bây giờ để dán được dán lên. Đều. Có đéo lên. Ba đứa nó thì anh thôi, được bé rồi. Ba đứa nó nói rồi. Người ta nó nói như thế thì nói cũng được. Mà phải cố gắng. Cái điều mà nó làm để cho nó về nhà áp tiền ra mình. Áp tiền. Ta mà tạm cho nó mà mình cho nó tạm cho nó biết nhà nó hay là gì mà trẻ.
Tự nhiên cái trong này thôi. Đây. Khi mà nó thi thì nó tìm không. Mà nó thi phải rồi nó có thi. Tuần sau nó They have tried to move down, so you have to move. So that's the thing. At the time, at the current time, yeah. em với đứa nhỏ nhưng không có tối xong mà tụi nó đi học nó đâu có tập anh thường đâu. Anh đừng có lôi xuống đây cầm vào cái tên anh vào thì có thể xử lý vậy đó. Buddhist. True story. That's what a Buddhist is. They change. Actually, we are born moment to moment. The birth of this moment and the death of this moment. Literally. Cái màn hình hình như nó đứng yên một chỗ bên chị Nga rồi. Nó bị frozen rồi, chắc là để sư gọi lại. Là sư thấy rõ chứ sao? Ủa chứ chẳng lẽ hồi nãy giờ các vị ngồi đó cái nhìn sư nhai. Vậy là nãy sư có Đâu có gì đâu, tự nhiên mà rơi. không sao đâu, không sao. Càng tốt cho tôi nữa, tôi ăn thoải mái. Ăn cho khỏe thôi, không sao. Rồi xong rồi sư cứ tưởng đâu là hai vợ chồng đang canh me cho nó đi khỏi nhà rồi mới nói chuyện được với sư. Dạ đâu, sao hồi nãy thì gọi đây mấy đứa nhỏ tôi đi.
Cuộc sống nó hài. Tăng thầy Vân Sư ăn vậy con cũng đang bàn gì từ cái tuổi nhỏ đó. Rồi. Thầy đó đó. Rồi hết ăn rồi. Ăn nữa buồn ngủ rồi xong rồi chắc ngủ luôn á. Rồi so well, mấy đứa con gái á, nó có cái sự chịu đựng hơn là Kenny hồi nào giờ ai cũng biết là nó âm thầm nội tâm hai cái đó cộng chung với nhau mới gớm. Không ai biết cái không khó để lấy thông tin ra khỏi nó giữ thông tin rồi nó cọc. Rồi mấy đứa cô gái nói là nó đó là nó sợ thằng này nó quánh lộn ở trường á, nó mà đến cái cọc mà nó bức á là nó quánh mấy thằng kia rụng răng á. Nó không biết thì cái đâu trúng hay chật, nhưng mà thường mấy đứa mà nếm thinh hầm gì á là mình phải chú ý quan sát kỹ hơn chút xíu. Là tụi con coi tụi tí nó cũng hay check cái tin với tụi nó ok không, nhưng mà nó đi học về nó hay vô phòng nó đóng cửa thì con cũng check in rồi nó lót cửa rồi chỉ hỏi ok không sao rồi tất cả nát gì đó thì check in nó nhiều lắm. Lúc trước thì nó đỡ hơn, từ lúc mà sau thì vụ đó sẽ có nhiều cái reaction của nó làm tại vì con là completely in the dark. Không biết something has changed, something dramatically changed in his feeling, his thinking, his reaction towards me, but I could not figure out why. I can feel that resentment, but không biết why. I even, at night went to his room, spent time with him, crying his tea, he's still not talking much. Probe off and all that, but so something. So do you notice the big change like after that day that you Yes. beginning that night? The three of the kids are just Kenny or everyone? Well, that's going down to the moon at the same time. Bella at work, but Lena and Kenny share the news to Bella first, and she came home from work, she was crying. So I always thought it was just that school event affecting them. And then Kenny has been going on and off. He's back to his girlfriend for the third time now, So, and initially his feeling was mixed because of that. He was crying from breaking up with her, destroying her things, and, so sometimes we were very concerned, but that was for something else. But we don't want to overlook. But this time it's very mysterious this time. Until now, well, I know. And it's definitely so. So I think holding it in for the kids for 2 weeks is really, bad for them. Like my part, and I make that the wrong decision that I just can hold back. I'm not saying wrong, right, or anything, but holding that much up on the outside, pretending, like nothing happens. And I obviously đối xử tụi nó vẫn như là thường là cũng là không có biết cái gì hết, thì dĩ nhiên là nó cảm thấy có thể là nó cảm thấy awkward, right? A lot of mixed feeling. I mean, it's just something. Yeah. I experienced for the past 3 weeks, and until Thursday, so I decided I could not let the kids to suffer more. So I decided, well, it's time to. Actually, they want to confront you, but I told him that no, just wait for. Give more time. I'm working on it.
but until that's right. But it's all the same. I already stopped for that when at the same time. But you stop right before after consultation. Oh, before that, when the school event, So you stop right away after the school. because You know cái đất lý nha. they both really it was big hits. So At that time you not realize it's part of the no, I did not the know. part from you. No, You just think that from the school yeah, event. and I was, no, it should have. The confrontation should have separated. It was okay. Mấy cái cơn gió bão này nó là một chuyện thường, nó không phải là một cái gì mà cố hết trơn á, nhưng mà cái đầu óc của mấy đứa nó đó nó không có biết hiểu nhiều và nó biết rộng. Thực tế ra đó, Việt Nam mình nó bà lớn bà nhỏ cục cưng đó, đó là một cái chuyện thường ở bên Việt Nam. Cái văn hóa bên Việt Nam nó làm cho đàn ông sống lâu hơn nữa. Thì có bà lớn bà nhỏ cục cưng, cái điều đó nó có đúng hay không, cái đó thực ra Sư không biết là cái văn hóa nó có quá lâu rồi, cái lịch sử, cái tiểu sử nó có quá lâu rồi. Nhưng mà cái câu hỏi đây rằng là why do people cheat, tại sao á, người ta phản bội lẫn nhau vân vân. Thì á, tại vì á, cũng trong gia đình của Sư cũng có mấy cái vụ này. Trong trường đại học á, là Sư made it a mission nha. Cái mục tiêu của Sư trong trường đại học á, là figure out why people cheat. Thì á, thứ nhất á, như là đến Không phải, xin lỗi sư. Bạn chạy giờ tụi nó xem. Bạn chạy ra. Cho mẹ cái thank you. That's the thing if you lock the car, please. Thank you. It's outside. It's a bell, red bell. Ở ngoài lạnh không? Michelangelo. Wow. Michelangelo. Stop you. Guys, that's like fun. Mỹ Sư có nghe không? Nói thưa mẹ đi rồi, thưa bà. Bạn thứ ba rồi ba. Ở đây rồi. Tạm thời thì tất nhiên nó sẽ ghét mình, tạm thời, temporarily. Cái đó con hiểu sư, tại vì nó thương ngon quá nên nó mới giận dữ. Dạ. Biết. Nó không có hiểu. I'm the only one who's like, spend time with him more and, go fishing, go do things and all that. But now it's all gone. The image before is Why? Tôi đang yên, tại sao không để cho tôi yên? I will call you right back. Okay. Sư Ly gọi, chắc thấy sư chỉ đạo mất tích ở trong đang gọi FBI điều tra. Anything urgent? Okay, I'm still counseling. Bây giờ là đó cái thiên nhiên của con người á, mà nó không hiểu rằng là đó, hồi xưa mình làm 3 điều. 3 things we did: hunt, gather and procreate. Hunt, gather, đi săn nè, tạo cái này tạo cái kia nè, sáng kiến ra nè. Rồi số 3 nữa là procreate, là cái thiên nhiên của con người đó là mình hoạt động sinh lý với nhiều người và nhiều lần trong một ngày thì cái nhân loại của mình nó mới nhân lên cả ngàn. Thấy không? Như mấy ông vua vậy đó, vua Nguyễn nè, vua Hoàng nè, vua Trần nè, thấy không? Là mấy ổng nhiều vợ, thấy không? Để gần 100 đứa. Thì mình phải hỏi là lý do tại sao cái sinh lý của mình nó như vậy, cho đàn ông và phụ nữ, đàn ông đàn bà cân đối công bằng với nhau. Bên này cũng phản bội, bên kia cũng phản bội. Thấy không?
ai mà biết nhiều hiểu rộng thì mà trao đổi qua lại để hiểu nhau về cái sinh học chính giữa hai vợ chồng, cái lửa chính giữa hai vợ chồng á, thấy không? Bây giờ cái xã hội của mình là cái open relationship nó nhiều lắm, nhưng mà cái đó là nó có appropriate ở trong cái cách nhìn của Đức Phật hay không? Thì trong cái giới giữ giới mà đừng có hãm hiếp người ta đó, đừng có tà dục, dâm dục này kia này nọ đó, thì là đó các vị sư, các thượng tọa hòa thượng và các trong nhà thạc sĩ và tiến sĩ Phật học là họ nói rằng là as long as no one is hurt, okay, or can I have multiple partners as long as no one is hurt, as long as everyone knows what is going on and they consent to it, là cho phép, consent to it, phải cho phép, thì cái tâm của họ không có, cái cảm xúc của họ, cái tâm của họ không có bị xúc phạm, violation, thì it's okay, right? Nhiều người hỏi câu đó lắm, nó hỏi quỷ quái lắm, nó hỏi là sư giờ con có 3 đứa bồ, bây giờ con giữ 3 đứa bồ được không? Thì sư nói là technically yes, miễn sao 3 người đều biết và 3 người đều cho phép và không có ai sẽ bị đau đớn trong cái vụ này, right? Xã hội mình nói gì, sư không điều khiển được xã hội của mình, nhưng mà con cái là nó không có hiểu và chính mình cũng không hiểu mình, ta cái con đường tâm linh rằng là mình có hiểu mình hay không để đưa đến cái nóng nổi như vậy, hoặc là cái tham sân và si, thấy không? Vì cái si nó đưa đến cái tham đó, mà ai cũng tham hết, sư cũng tham, hồi đó tôi cũng 3-4 bịch bồ bịch tùm lum tà la đây nè, tôi cũng bê bối lắm chứ không phải là tôi hiền đâu. Nhưng mà mình phải học để cho mình hiểu mình và lý do tại sao mình làm mấy cái thứ mà mình làm, nhất là khi có con cái trong gia đình, khi mà có vợ trong gia đình, mình phải học figure out why we lost the flame, tại sao chúng mình mất cái lửa. Tại vì cái nghệ thuật làm vợ chồng á nó khó lắm, như bố mẹ của sư gì đó là tối nào cũng thụt lét hết trơn á. Tôi đi ngang qua cái phòng á, tôi ớn luôn á, lúc nào cũng cười há họng là cái thụt lét không à. Nhưng mà rồi hẹn hò nữa, rồi em ơi em, bây giờ mình gặp ở tiệm Cassis nhá, để đi ăn tối nhá, rồi cũng xách nhau đi ra hẹn hò để cho nó lãng mạn. Thì cái ý nghĩa lãng mạn là gì? Có biết lãng mạn hay không? Thấy không? Đó, thì mình phải mang lại mấy cái thứ đó. Khi mà cái lửa nó hết rồi đó là mình phải hỏi, hồi xưa mình fall in love, why? What made me fall in love with you? What made you fall in love with me? Thường khi mà nó đụng tưng bừng ra như vậy đó là các thạc sĩ tâm lý học á, họ sẽ hỏi ngược lại rằng là okay, all right, everything turned to shit. All right, I understand. Let's try to repair this with one question. In the very beginning, what made you fall in love with him? What made you fall in love with her? Bởi vì qua về lâu về dài nó chán, nó ai chẳng biết. Các bài nghiên cứu khoa học bây giờ đó, mỗi 2 năm là nó chán. Hạnh phúc ở đây, cái xong quen nhau, úi chú cha ơi, đã quá. Rồi xong đúng 2 năm là nó tuột xuống lại. Đó là khoa học. Mà anh chị đã kết hôn lâu như vậy rồi thì quá chịu đựng được quá lâu, quá giỏi. Nhưng mà cái câu hỏi là nó cũng vô thường mà nó cũng khổ và nó cũng vô ngã. Là gì? 3 cái chữ đó là gì? Nó vô thường đó là nó không có ở đó mãi mãi. Ví dụ cái sự mà thỏa mãn của mình, hài lòng, thỏa mãn, cái nó thay đổi. Rồi khổ là gì? Cũng y hệt, nó thay đổi thường xuyên, nó vô thường. Nó up và down, hoạt động sinh lý cũng y hệt, up và down, sometimes it feel good, sometimes it don't feel good, đó ai chẳng hiểu, đó ai chẳng biết. Rồi cái thứ ba nữa là vô ngã tướng, là ít khi nó dưới cái điều khiển của mình, không phải của mình. Bất cứ cái gì cũng vậy hết trơn á, cái ly nước, bồ bịch, vợ, hiểu không? Bây giờ con cái bây giờ thử điều khiển nó bây giờ đi, đâu có điều khiển được, và mà cứ điều khiển được đâu có phải lúc nào cũng điều khiển được, thì nó ít trong cái sự mà cái đó là trong kinh vô ngã tướng. Anh chị phải có một cái basic education in Buddhism, căn bản giáo lý về Phật giáo là vậy, để cho mình thấy rõ và mình đề phòng trước, và mình biết trước trong đời nó sẽ có
nó có vô thường, nó có khổ và nó có vô ngã trong cuộc sống của mình, trong cái mối tình của mình, trong cái sinh lý của mình, rồi sau này cái lão hóa của mình nữa mới chết. Mình sẽ già, mình sẽ bệnh, mình sẽ chết, thấy không? Thì mình ít lo lắng, thấy không? Mình không có chới với và mình không có bất ngờ. Nếu như á, mình biết trước điều gì sẽ xảy ra, you know ahead of time. Như cho phụ nữ vậy đó, đúng cái tuổi menopause, thấy không? Menopause cũng chết ngắt. Rồi đàn ông cũng có menopause riêng của đàn ông luôn. Rồi xong đó đàn bà cũng có midlife crisis, đàn ông cũng có midlife crisis. Chết chắc. Rồi bây giờ ai mà đọc trước về menopause á, thì họ đề phòng, họ biết cái cảm xúc mình nóng lạnh, bipolar. Hoặc là postpartum depression, có bầu. Rồi sau khi đẻ con á, mình có thể subject to postpartum depression. Nó có một cái buồn mà xoay nguồn mà sâu lắm, mà dễ tự tử lắm. Đó, nhiều người phụ nữ họ bị postpartum depression. Thì văn phòng bác sĩ phụ khoa đó, họ lúc nào cũng hỏi hết trơn đó. Over the past week, have you ever been depressed? Have you ever thought about ending your life? Blah, blah, blah. Họ screening, thấy không? Là đó, anh chị là phải, thấy không? Chứ cắm đầu cắm đuôi cái đi làm là công việc của mình rồi này kia này nọ, thì chứ mình làm cái gì với là cuộc sống của mình làm cái gì mà mình có thể phát triển được cha mẹ và vợ và chồng, cái tâm linh á, cái ý nghĩa tâm linh á của vợ và chồng của mình. Chứ vì cái ngồi đó coi cải lương, cái ngồi đó nói búa xua cào cào, nó không có tác dụng gì hết cho cái cuộc sống và cái giàu có của mình. Giàu là giàu cái gì, không phải là giàu tiền, nhưng mà giàu về cái kiến thức để cho mình dạy con cái nữa. Ngoài ra cái kiến thức và khôn ngoan cho bản thân mình thì là cái kiến thức và cái khôn ngoan mình để lại cho con cái của mình. Sau khi mình chết, nó có cái kỹ năng để nó tiếp tục nó sống tốt lành, tốt đẹp, hạnh phúc, vui vẻ, lâu dài. Đó. Mấy cái này là anh chị phải mở ra. Sư là chỉ có mở đề thôi, mở cái chủ đề để cho anh chị biết cái chỗ nào mình nên bắt đầu. Right? I open the conversation for you. It is up to you to take the opening statements, the opening subjects, and expand amongst yourself and ask yourself these questions. I cannot fix your problems. It is you that needs to fix your problem. I start the conversation so you know where to start. And then you have to look at each other. You have to bring back the fire. Nếu như không vĩnh viễn mãi mãi thì at least bring back the fire temporarily, để cho mấy tụi nó được nó thấy, nó được thuyết phục, nó convinced, persuaded là hiện tại bây giờ nó là như thế. Thấy không? I don't know how you're gonna do it. Phải đạo diễn, không biết đạo diễn hay không đạo diễn, yêu thiệt hay là mấy tụi nó khôn, nó lanh như con sóc, làm sao mà mình qua mặt nó được. Khi mà mình cha mẹ mình lanh hơn nó, khi mà nó lớn lên nó lanh hơn mình, khi mà nó lớn lên đó mình thành trẻ em, nó thành người lớn. Đời nó ngược như vậy, nó ngược vậy mới chết. Hồi đó mình bồng nó chết ngắt, bây giờ nó bồng mình. Sợ là ba đứa nhỏ này giờ nó qua cái giai đoạn mà nó thấy hễ mà ba mẹ ở gần chung với nhau á, thì nó là khó chịu, là có nghĩa là từ sau khi biết cái sư thì vợ chồng thật ra trước đó luôn nữa, vợ chồng cũng đã sửa đổi rất nhiều rồi, cũng như là nhưng mà trong cái cách nhìn của tụi nhỏ là nó vẫn còn thấy được, even though là nhiều khi mình nói chuyện bình thường luôn á sư, mà nó vẫn cảm thấy là có bickering trong đó, có cái gì trong đó. Trong cái đó là cha mẹ thì nói chuyện nhiều khi thấy bình thường luôn, mà làm như giờ tụi nó là cảm thấy là cái gì trong trước mắt cũng là gây lộn. Thì bởi vậy giờ tụi nó nói là không muốn về nhà như cái này á,
nãy sư nghe nói là không muốn về nhà là tại vì có thể là thấy ba mẹ chung với nhau, thì mặc dù không có gì xảy ra hết nhưng mà nó vẫn bị nó automatic presumption là nó có cái đó, nó là ba mẹ cái gì thì con không biết phải làm cách nào để mà giúp được cái đó, ngoại trừ là có thể là trong tạm thời không cho nó thấy cái thấy cái gì mà nó something good and fix it right there, rồi sau đó mình tương lai mình có thể mình fix it in the long term. Có thể là giờ nó thấy hơi chói mắt khi mà hai vợ chồng together. Bây giờ nó chán hai người rồi, nó chán đời, nó chán hai người, cái gì nó cũng chán hết. Nó đã nói rồi, I don't even know anymore, I don't even care anymore. Nó đã nói rồi, thấy không? Cái cách nhìn của nó đã như vậy rồi. Nhưng mà cái đó nó không có ngăn cản cái cách mà anh chị đối xử tử tế, đàng hoàng, chu đáo lẫn nhau. Mình cứ tiếp tục đàng hoàng, chu đáo lẫn nhau thì từ từ cái bộ não của nó đó, cái subconscious của nó đó, nó sẽ được convince, là tốt. Ví dụ nha, bây giờ anh cứ suy nghĩ đi, đây là here example, good example. Nó không phải về tình yêu nhưng mà nó về sự tin tưởng và ấn tượng, right? Cái nhà thờ Công giáo đó là chuyên môn lên đài truyền hình sờ mó con nít, đúng không? Bậy bạ đó, ai chẳng biết, nó đầy khắp này kia này nọ. Thì cái tôn giáo nào nó cũng có hết trơn, nó cũng có cái xấu của nó hết trơn đó. Cái điều cái phần mà bên Công giáo thì nó nổ tưng bừng ra, nó khoái vậy, nó khoái đẩy cây rồi. Nhưng mà Vatican cũng xin lỗi, Vatican cũng chấp nhận tội lỗi và đẩy cho mấy ông cha phóng đuổi. Nhưng mà mấy ông cha tiếp tục làm lễ mỗi chủ nhật, tiếp tục continue the good work, right? Rồi người ta cũng đứng đó, người ta cũng nghe, người ta cũng nhìn, người ta cũng thấy, và người ta cũng thấy nó thứ tự nè, in order, organized, và cái gì ra cái đó, và họ constant improvement, thấy không? Rồi từ từ họ cũng trở lại thôi, nó đâu có phải là bị một trường hợp rồi xong rồi nó tan nát tá lả rồi vĩnh viễn sẽ như vậy. Thì trong đời tại vì sư học mấy cái này, sư biết rằng là cái cách nhìn của nó, cái ấn tượng của nó hiện tại bây giờ là vô thường. Mình tiếp tục improve cái relationship của mình, tại vì mình đâu có cái cách nào khác, đúng không? Nếu như mình không thì nó sẽ tệ hơn. Còn mình cố gắng mà nó không có improvement bên con cái thì ít nhất mình cũng hãnh diện và mình biết rằng là tôi đã làm hết tất cả trong khả năng của tôi, không cách nào mà tôi có thể làm hơn nữa hết. Tôi mệt, tôi đuối, mệt lắm rồi, thấy không? Cha mẹ làm bao nhiêu đó là đủ rồi. Còn nếu như thì mình đổ thừa ai? Chứ quan trọng là bữa tối khi mình đi ngủ mình đổ thừa ai? Rồi mình ngáp sắp chết thì mình sẽ đổ thừa ai? Đổ thừa ai được? Sư lúc nào cũng dạy rằng là at the end of the day, at the end of the night, ask yourself two questions. Did you do the best that you could? Is there anything more you could have done? Now, yes to the first, no to the second là cuộc sống nó hạnh phúc mãn nguyện. Thấy không? Anh chỉ đừng bao giờ mà để mấy kiểu nó lanh như sóc vậy đó. Mấy con sóc chạy vòng quanh cái phòng của mình, cái nhà của mình. Mình cứ tiếp tục improve bản thân mình. Sẵn do cái cũng nói sư chia sẻ sư chuyện này, thấy cũng mấy lần trước cũng tính nói nhưng mà thực ra thì khuyến khích tụi nó cũng như là chia sẻ với lại getting to counseling với sư thường rất là khó sư. Thật ra trước mặt sư thì nó có thể nó comply thì nhưng mà
ấy á, thì cũng như là nó có cái lý do này, có cái lý do khác, nhưng mà nói ít mà tôi hiểu mà ha. Là thì nhưng mà cái đó là cha mẹ thì hơi dở cái là không có đưa vô khuôn khổ là cho nó discipline nó là khi mà nó cần phải làm vậy. Đó là một cái điều mà tại vì mà cũng không có mình guilty là không có nói nhiều, không có vô input rồi nhiều về cái conversation thằng thôi. Dạ thì nãy giờ nói cũng hơi lạc đề chút, nhưng mà cũng chung quy cũng muốn cộng vô mấy cái điểm đó. Cái vấn đề rằng là nếu như mà nó về, bây giờ anh chị cứ suy nghĩ đi, bây giờ mình về mà mình thấy cha mẹ mình nói chuyện với cái ông sư thường xuyên thì mình cũng tò mò trong đó, mình cũng muốn chào sư, nhưng mà chính anh chị không có đi trước làm gương mẫu cái hành vi hành động thường xuyên thì tất nhiên nó sẽ rút lui, tại vì con nít mà ai mà muốn nó ngồi nói chuyện với ông sư, đúng không? Mấy người nó có cái fun riêng của nó, nói chuyện với bạn bè của nó là vì nó biết là ông sư thế nào cũng moi móc vô trong cái cuộc sống của nó, riêng tư cá nhân, thế nào là cũng hỏi về cái này hỏi về cái kia, điều tra. Không có đứa nào mà thích điều tra hết trơn, nó thích một cái cuộc sống private, tại vì cha mẹ đã nhúng tay vào trong cái nồi sôi của nó rồi. Hèn chi nó không có muốn ai mà vô đó nó privacy và boundaries, nhất là anh chị không có respect cái boundary của nó hoặc là cái cảm nhận của nó là như vậy, thấy không? Rồi sư đến, nhưng mà nếu như anh chị mà gọi sư thường xuyên mà nó đi qua đi lại cái nhiên cái thấy cái ông sư này sao ổng trong nhà mình, như là ổng trong nhà mình luôn á, dù sao nó ổng trong qua cho một cái màn hình mà ổng cái show up once a week, rồi anh chị nói chuyện với sư rồi cười, phải không? Có bao giờ mà anh chị mà khóc với sư không? Cười, vui, học hỏi, hiểu biết, thì nó cũng có một cái sự tò mò, đó là cái thiên nhiên của mấy đứa này, đâu phải là nó khờ hoặc là nó ngáo, thấy không? Nó cũng biết, rồi nó cũng lại nó cũng chào, rồi từ đó mình mới thu hút nó vô, mình phải đưa đẩy nó, khuyến khích nó để tư vấn với sư, mình phải kiếm cách, anh chị phải có một cái creativity, đó là một cái sáng tạo unique, đặc biệt. Thấy không? Nhưng mà chính mình á, mà sư nói hoài, cái chữ của sư nó như là vàng với lại bạch kim vậy đó, rằng là we inspire other people by and through our own change. Đó, mình muốn cho họ theo mình hoặc là bắt chước như mình, là chính mình phải đi trước. Đó, nói hoài không ai nghe mình hết đó. Đang cố gắng nha, kỳ này là lesson learned, sau tụi con cũng cố gắng sửa đổi, phải nhìn lại chính mình trước, là mỗi người phải cần biết mình đang bị gì, mình phải sửa đổi phần đó. Cũng chắc năm tư cũng phải là mình sửa đổi hết đâu, rồi con giờ con cũng cố gắng con ráng lắng nghe tụi nó, mà tại nhiều khi nó show không có respect á, nên cũng hay buồn, nên cũng muốn cho tụi nó hiểu là dù sao cũng là mẹ, không phải là mẹ thì có việc, nhưng mà mình cũng giải thích cho nó là con cũng, mẹ respect con respect mẹ, mutual respect. Thì cái chuyện hồi xưa giữa chồng con tại lúc ở đây con không có bạn bè nhiều, mà lúc đó con không có biết tới ai, mà con cũng hối hận là đã không đang tâm sự gì của muốn nói cho nó nghe, thì cũng hối hận cái vụ đó. Bây giờ ảnh hưởng cái tâm lý của tụi đó tới bây giờ luôn. Rồi nhiều khi không có muốn, tại vì cái vụ này á, còn mà Lina nó hay lâu nó hay nhiều khi con bring it up, nhưng mà đôi khi nó cũng bring it up, rồi nó cảm thấy nó làm phiền, nó cảm thấy nó bị suffer. Con không có cái chuyện này đã xảy ra rồi, con không muốn, mà đôi khi tự nhiên nó bring it up từ topic, chứ thật sự con đâu có muốn nó bị ảnh hưởng, rồi tâm lý nó phải, con sức khỏe của nó lo đi học, sự tương lai của nó, chứ con đâu có muốn gì chị của con mà ảnh hưởng tâm lý của nó. Rồi xong rồi nhỏ chị thì đi học đại học thì cũng có việc làm part time của thằng Kenny, thì nó cũng nó youngest one, con chỉ feel tội nghiệp nó, tại vì nó the youngest one là phải encounter this kind of problem, phải biết cái sự không có được
ngoài cái sự mà mình không ngờ đến. Rồi con bây giờ cái chuyện này đã xảy ra 1 tháng, con cũng thấy là sốc, con cũng muốn thì tôi nói thứ cái chồng con cũng muốn anh thật tâm cho hỏi xa đổi thì đâu đó thì khi mà mình đãรู้cái trust rồi, cái faithful, cái loyalty mình cũng bị mình 100% mình nói, nhưng mà mình cảm thấy là mình bị betray. Nên bây giờ con muốn overcome cái feeling đó để mình thật sự mình muốn hàn gắn cái hôn nhân này lại, muốn cho gia đình có complete, cha mẹ con cái. Mà bây giờ con không biết là con nên làm sao để con có thể con let go, tại vì cái này rất là hard, rất là khó để heal vài quê lắm. Cái này còn mới quá, mà cũng không ngờ cái chuyện này xảy ra với mình nữa, tại vì mình không ngờ mình phải một ngày đó mình phải vô cái tình trạng này. Nên bây giờ thật trong tâm con rất là thấy là buồn, thất vọng. Nhưng mặc dù mình nói mình học Phật, mình nói mình tha thứ, nhưng mà bây giờ cũng khó lòng mà mình let it go quick lắm, hiu lắm, cũng try to heal. Bởi vậy con hôm nay con nghe bài Phật pháp và những cái bài giảng của mấy sư thầy cho cái tâm mình nó tịnh lại. Không, tịnh thì nó chỉ có làm được có mấy % thôi nha. Thứ nhất là ai ở đây cũng phải, thứ nhất thì cái tâm lý nó là như vậy. Khi mà gặp một ông sư hoặc là Đức Phật nói rằng là kiếm lỗi mà sửa, ai mà nghe cái chữ đó họ cũng ớn hết trơn á. Nói chết rồi, bây giờ mình ngồi im lặng để mình kiếm lỗi của mình để mình sửa. Tôi là ai? Tôi là một người thích điều khiển, tôi là một người thích cái này thích cái kia, tôi muốn con cái phải nghe, tôi muốn chồng phải nghe, tôi này kia này nọ. Mình phải thấy cái địa điểm yếu của mình và mình phải honest với mình, và mình phải hỏi là nó có công bằng hay không, nó có cần thiết hay không, tại sao cái ý định của mình nó là như thế, tại sao mình cảm giác cái sự cần thiết để điều khiển. Ví dụ, thấy không, ai cũng có một cái sự mà muốn điều khiển hết á, nhưng mà nó có lợi cho ai, nó lợi cho mình hay là nó lợi cho ai, nó sẽ ảnh hưởng ai. Thấy không? Là 1 phút nhìn lại mình là mình phải be honest about who you are, về cái thói quen của mình, và vì cái thói quen của mình nó ảnh hưởng cái hôn nhân của mình, vì cái thói quen của mình nó ảnh hưởng con cái của mình như thế nào. Thấy không? Kiếm lỗi mà sửa, cái con đường tu là như thế. Chi mà nhưng mà nghe hoài mà mình không làm thì cũng như không, nghe để an ủi cái tâm qua ngày qua đêm, thấy không? Bao nhiêu người trong gia đình của sư mà ngồi đó cứ nghe hoài mà ngày hôm sau vẫn chửi bới, ngày hôm sau vẫn tham sân si, vẫn muốn điều khiển người này người kia, cũng có ý kiến về chính trị, chửi ông này, mắng ông Biden, rồi ông Trump, rồi này kia này nọ. Lạc đề, vô lý và phí thời gian, không có tác dụng, không có ích dụng gì cho ai hết trơn hết á. Nếu như mình thiệt với mình á, sư không có nói là ai phải ngồi đây mà kể tội lỗi cho sư nghe hết trơn á. Cái đó là bên Công giáo ngồi đó mà xin tội, xin tội ở bên đó. Sư chỉ có muốn các vị là honest, be honest to you. You know you best. I don't know you. Đức Phật don't know you. You know you best. Bằng cách nào mình biết mình, bằng cách nào mình muốn tìm hiểu về mình viết trong một cái nhật ký. Cái hành vi hành động nào mà cái thói quen nào mà thường xuyên hàng ngày mình sẽ chụp được trong cái nhật ký của mình á, hàng ngày á. Today what did you do today? Yeah. Bây giờ chị Nga đó biết rằng là mỗi đêm nào á, sư cũng nói chuyện với lại mấy ông sư thầy ở bên Việt Nam muốn học tiếng Anh. Một trong các những điều kiện ngày đầu tiên đã lập ra rằng là hết ai nằm trong chương trình của sư chỉ đạo phải giữ một cái nhật ký. Hàng ngày tôi cần phải biết dậy mấy giờ, làm cái gì, rồi có tụng kinh hay không, rồi giao tiếp với lại xã hội như thế nào, rồi có học bài nhớ cái gì, vân vân và vân vân. Sư liếc qua thôi, thì ra sư đâu có quan tâm về cái cuộc sống cá nhân riêng tư của họ. Sư cũng biết rằng là họ thật với họ như thế nào. Nó khiêm tốn cái thân tâm cho mình khiêm tốn và mình khiêm nhường cái phần là mình hiểu mình. Nếu như mình lười, ví dụ cái chữ lười đi, mà mình viết là trong cái nhật ký là tôi đi ngủ tối hôm qua 2 giờ sáng, rồi 2 giờ chiều tôi mới dậy, mà viết 3 lần như vậy trong một tuần mà mình chụp cái đó không kịp thì ai chụp?
Chứng tỏ mình thấy mình có một cái vấn đề. Ngủ 12 tiếng, ai mà ngủ 12 tiếng đó là lười. Thì mình phải thiệt với mình phải thật với mình là tôi lười, tôi biết tôi lười, chết ngắt, bây giờ tôi phải thay đổi. Rồi dựa vào cái sách kinh của Đức Phật nói rằng là you think you have time, the problem is you think you have time. Đó, cái mình thay đổi cái hành vi hành động của mình, mình phải kiếm cái gốc, cái rễ lý do tại sao mình lười. Đó là một cái ví dụ thôi. Mà cái điều này á là sư cái để đó coi thử là chị có chụp được cái bản thân mình hay không. Mỗi người ai cũng phải chụp kịp cái hành vi hành động của mình, phải chụp kịp cái tâm của mình bất thiện. Mình phải chụp được mấy cái này, thấy hông? Mình mà cứ engage in entertainment, nhất là văn nghệ đó, hoặc là nói chuyện với gia đình mà kể buồn, kể phiền, drama đó, sư không biết cái cách mà, xã hội mình nó sống như thế nào. Nhưng mà sư có người trong gia đình mà tối nào cũng gọi bà này bà kia kể chuyện hết, kiểu, mà kể chuyện người khác không à, lúc nào cũng phê bình người khác, lúc nào cũng so sánh người khác không à. Để làm chi? Nhiều người, thích vậy á, cái miệng thích vậy á. Nhưng mà họ không bao giờ mà kiếm lỗi để sửa, họ không bao giờ mà nhìn lại mình. Nhưng mà chính vì cái vấn đề này lớn mà xã hội mình á 60% á là ly hôn ly dị. Có thể là yêu quá nhanh quá sớm. Nhưng mà nếu như mình phát hiện ra là hồi đó mình có lẽ, yêu quá nhanh quá sớm mà bây giờ nó đến đây rồi đó, thì bây giờ mình phải sửa chữa cái chỗ nào? Thì nếu như không biết thì á gặp một vị sư thì vị sư sẽ nói. Nhưng mà nói xong rồi phải làm, chứ còn cái ngồi đó cái đổ thừa rồi, con không này, con không kia, cái đó cái sự đổ thừa nó quá tiện, phải thấy được điều đó. Cái trách nhiệm người lớn, cái trách nhiệm làm cha mẹ đó là mình không nên đổ thừa, mình không nên kiếm lý do, mình không nên lý trí, thấy hông? Mình phải chịu cái trách nhiệm của mình và mình phải thấy rằng là có nhiều lúc á mình nói nghe nó tiện. Một vị sư ngồi trong đây á, đói, khát, mệt mỏi, không có muốn nghe. Chúng sinh ở ngoài đó, đại chúng ngoài đó gọi cho sư nói rằng là chẳng lẽ con cái đó là gì, bằng tiếng Anh là gì? I would have, I could have, I should have, nhưng mà I still did not. Thấy không? I would have, I could have, I should have, but I still did not. Chẳng lẽ con làm này, chẳng lẽ con làm kia, nhưng mà rốt cuộc con chẳng làm. Là phí thời gian cho các vị và phí thời gian của sư luôn. Thấy không? Nó không có lợi ích gì hết. Con có thể nhờ sư có thể chỉ con tại vì con cũng còn đang tìm trong giai đoạn của học Phật mà nghĩ chắc mình không có đúng áp dụng phương pháp đúng, thì tại vì mình tự mình học mà phải cần sự chỉ dẫn, không biết sư có nhờ sư giúp con có thể dùng phương pháp nào để có thể mình áp dụng cái thành sao cho mình nó tâm mình nó an lại, cho mình let go những gì đã xảy ra in the past. Tại vì mà chị Nga biết sao? Chị Nga đó, chính chị Nga đó là một vị hiếm, một người phụ nữ Việt Nam qua Mỹ mà rành tiếng Anh như gió, mà không thấy cái lợi đó của mình, cái điểm mạnh của mình để mình kiếm lối thoát ra khổ mình. Thấy không? Chị thấy không? Chị phải nhận ra điều đó. Bao nhiêu phụ nữ qua Mỹ mà không biết tiếng Anh. Chính cái văn phòng này đây là thấy cả trăm người trong một năm luôn á, tôi ớn luôn á. 20 năm, 30 năm không biết tiếng Anh, 15 năm không biết tiếng Anh, chơi hơi lâu, chơi hơi bạo, không biết tiếng Anh. Mà chính chị biết tiếng Anh, đọc được tiếng Anh, nghe sư trên giảng trên mạng hiểu. Tại bây giờ mình mới ngồi đây, hiểu mình mới ngồi đây. Thấy không? Hèn chi á, chị phải thấy cái giá trị của chị đó là một cái món quà mà Đức Phật, Đức Trời cho, nhân thiên cho, là mình thông minh, mình đọc được, viết được, nghe được, chưa bại liệt, chưa bị đột quỵ, chưa bị tai biến mạch máu não, vẫn còn cơ hội nghe pháp. Thì cái cách nào, bây giờ cái cách nào đi tới trong các ngày tới? Number one, giữ một cái nhật ký, keep a journal, viết xuống hàng ngày. Và trong cái journal nó nói về cái gì? Trong cái journal hiện tại bây giờ nó cần phải diễn tả ra everything that's going on right now. What just happened with my husband? What is happening right now in my life? Why? How did we get like this?
Where did the fire started to lose its flame? Truy cái gốc cái rễ của nó đi ngược lại thời gian. Cái hồi nào mà lửa nó bắt đầu thành ọp ẹp. Cái hồi quen nhau cái lửa nó thành màu xanh biển. Bây giờ tại sao cái lửa nó ọp ẹp. Đó là chị biết và ảnh biết. Mình truy cái gốc cái rễ nó ra, mình truy cái gốc cái rễ của tham sân si của mình. Tại sao mình cần phải điều khiển cái gì mình cũng điều khiển? Tại sao mình phải bắt bẻ? Tại sao lúc nào cũng phải bắt bẻ theo ý của mình? Truy cái gốc và cái rễ của nó. Trace the root cause of the problem. If you feel the need for control, what is the root cause of the problem? Trở ngược lại lịch sử về cha mẹ, tiểu sử về cha mẹ. Trở ngược lại cái tuổi ấu thơ của mình. Hồi đó mình nghe cái gì, mình thấy cái gì mà nó ảnh hưởng cái cách mà mình nhìn và mình hiểu, mà nó có thể đưa đến cái sự mà mình muốn điều khiển người này người kia, con cái, hoặc là cái sự bắt bẻ của mình. Why do I want things right now? Tại sao cái gì tôi cũng muốn theo ý của tôi và nó cần phải xảy ra hiện tại bây giờ? Thấy không? Đó chị phải hỏi chị mấy cái câu đó. Mấy cái này là năm nào sư cũng lặp đi lặp lại khi mà thuyết giảng pháp hết. Trong cái kinh mà Paticcasamuppada, sư nói mấy lần rồi, tôi nói rát cổ họng luôn. Trace the root cause of your problems, the links of influence. Links là mấy cái vòng tròn á, cái ảnh hưởng của mấy cái vòng tròn á. Mình 5 tuổi, 10 tuổi, 7 tuổi là nó có một cái vòng tròn của nó, một cái năm của nó. Vì mỗi năm á, mình thâu tiếp được mấy cái thông tin này của người thân, người quen, cha mẹ, anh em, họ hàng. Nó đưa mình đến cái con người này, cái là tôi là ai, nó thành the construction of the ego. Nó xây dựng lên cái tôi của mình, nó xây dựng lên đây là Nga hôm nay, vân vân. Đó. Mấy cái này là nó viết trong sách lâu rồi, tại sao không đọc? Mấy bữa nay đọc cái gì mà tại sao mấy cái cuốn sách này là không đọc? Này là của ông Sigmund Freud nè, Abraham Maslow nè, Human Development nè. Mấy cái này là nó dựa vào trong Human Development Theory, học về tâm lý học, nhưng mà tuyệt đối là về phát triển con người, chuyên khoa về phát triển con người. Thấy không? Đó, chỉ phải cần bắt đầu từ cái căn bản. Đây là cái cách mà để nghe đó. Thấy không? Rồi á, nhật ký viết xuống cái điểm yếu của mình, cái điểm mạnh của mình, hai người đối phó, đối chiếu. Để cho remember. Everything recorded. Anh chị sẽ trở lại được. Và cái thứ hai nữa là khi mà sư record mấy cái này, chẳng ai trở đi ngược lại để nghe. Tôi record và chẳng ai trở lại đi ngược lại để nghe. Để nghe để làm chi? Để nghe cho nó thấm. Nói sẽ quên. Tại vì sau khi nói xong là phải đi nấu cơm xong rồi nó quên mẹ mất rồi. Hèn chi sư có một cái, tại sao sư chỉ đạo có cái cách dạy của ổng và ổng lưu lại cho mình, để cho mình có thể khi mà mình lạc hướng, mình bận, hoặc là mình nghĩ rằng cái ông sư này ổng bận, mình trở lại cái tiểu sử, cái lịch sử trên mạng của ổng á, để cho mình nghe lại cái lời khuyên cuối cùng mới nhất của ổng cho mình, cho gia đình của mình á, là như thế nào. Thấy không? Rồi để coi thử nhật ký nè, viết xuống điểm yếu nè, điểm mạnh nè, your strength, your weaknesses, đối phó, đối chiếu, so sánh. Rồi hai vợ chồng cần phải bàn với nhau rằng là anh ơi, em mới phát hiện ra rằng là cái tánh em nó như vậy và em thay đổi từ hồi này. Phải nói ra cho người ta biết. Ảnh có nhiều lúc không biết về chị không biết nhiều thứ về ảnh. Đây là một cái phút mà mình nhìn lại và come together và let's talk about how you have changed. Ever since you got married, how have you changed? Thấy không? Mình thay đổi chỗ nào? How have you changed? How have you having kids changed you? Change your romantic life, change your personal life, change your work life, you know. Rồi ví dụ cái bệnh của mình, nhức mỏi, nhức lưng, rồi tùm lum tà la hết trơn đó. How has your illness affected you? Now, what is it like being at home? What is it like? Okay. Mấy cái này là phải nói ra hết. Nếu như hồi nào giờ mà chưa có bàn ra mấy cái chi tiết trong cuộc sống của anh chị,
trọn vẹn từ đầu đến cuối, từ A đến Z. Đây là một cái thời gian thật là tốt để ngồi lại. Có nhiều lúc đây là một cái blessing. Cái mistake của ảnh á, có thể là một cái blessing cho hết tất cả. Why? It brings the family back together. Một cái chuyện cố á, nó có thể bring the family back together. Đó, mình phải thấy như vậy thì mình mới thấy perhaps cái mistake của ảnh á là một cái sự rằng là I need help. I need your help. Thấy không? Là ảnh đang gõ chuông, gõ cửa, ảnh đang giật áo mình để gây cái sự chú ý, một cái sự mà hồi nãy mấy năm nay em có quan tâm đến anh, mấy năm nay em có chú ý đến anh hay không? Và ngược lại, mấy bữa nay anh có chú ý đến em hay không? Cái đó phải hỏi lại, giây phút này đã hỏi lại. Nếu như muốn build cái relationship lại thì phải hỏi mấy cái câu sau này. Coi có các câu hỏi. Con đã từng hồi xưa có biết vợ chồng có vấn đề, con hay đề cập dù mà mình đi counseling hay là cần đọc những cái bài viết hay mình phải làm theo đó, nhưng mà lúc đó con cảm giác trong cái perspective con là chồng con không có not into it, he into something else, không có willing to cooperate là chịu fix the problem. Tại con đã từng đề nghị vậy mà anh nói là không có cần thiết, mà con cũng hay hỏi anh có ok không, Karen giá lại hồi ảnh sau này ảnh ít khi nào mà khen hay là thấy toàn là phê, nhưng mà tính tụi nhỏ cũng nói là ta ba không có ngày ba bị lý đâu mẹ, ảnh khi nào khen lắm. Rồi con thì lúc nào cũng là muốn làm không phải muốn không mà làm mình thật sự làm người vợ người mẹ, lo cho lo cho gia đình này. Tại vì khi mà con lập gia đình này con chỉ muốn làm cái marriage mình last a lifetime, mình đã có chồng rồi mình chỉ lo chồng con mình thôi, chú tâm chồng con thôi, mình không nghĩ gì khác nữa. Mà con không có ngờ ngày đó cám phá đẩm là vậy, thì bây giờ con cũng cảm thấy shock, rất là pain. Nên con thật sự con muốn overcome để mình tiếp tục con cũng care, bởi vậy con mới reach out to sư, reach out to people that who can help this marriage, bởi vì con muốn xây cái marriage này, cái family này, chứ không có muốn là kiểu broken family. Tại lúc mà tụi nhỏ found out this is already broken, they know when to fix it. Tại three of them nói với con vậy đó. Lúc đó con thật sự con không có muốn, tại nó found out rồi nó muốn con chứ chồng con ly thân, tại vì nó nghĩ là mẹ ở trong relationship này mẹ không có happy đâu, biết đâu mẹ cái out, mẹ có thể mẹ happy hơn, tại vì ba không có praise mẹ, bị lý đâu mẹ every single thing. Thì nó nói quan điểm có vậy, mà con thật sự con nói con để cho mẹ cho ba cơ hội fix, tại vì con cũng nhẫn nhịn, tại vì con nói với chồng con là em cũng nhẫn nhịn tới bây giờ 22 năm rồi, không lẽ cái chuyện gì nhỏ thôi mình phải đi vậy sao, thì mình phải cái gì đó mình phải coi lại chính mình phải sửa đổi. Thì cái mấy tuần trước thì bé nhỏ cái feeling vậy đó, nó thật sự nó muốn con với chồng con ly hôn, và con thật sự con không muốn vậy. Bởi vậy cái problem của con là con hồi xưa là rất là khó lòng, đang bất an, thấy bị lost cái the trust, the devotion, cái phê của ảnh, cảm thấy mình bị phản bội a great deal. Thì tất nhiên it's a great deal, tất nhiên cái đó là không có deny được, nhưng mà ai cũng phải thấy cái điểm yếu của họ hết trơn đó, và cái trách nhiệm của họ hết trơn đó, thấy không? Phải thấy cái điều đó. Sư không muốn ngồi đây mà chỉ trích mỗi người, thấy không? Thì bây giờ mình start over thôi, anh chị phải start over bằng cái cách này thôi, và anh chị phải kiếm một người counselor ở dưới đó mà giúp với lại marriage counseling phải áp dụng cái phần bên đó nữa. Có thể là không có nói nhiều, và nếu như hồi xưa mà có nói trao đổi qua lại mà hai bên đều là luật sư hết trơn á, bây giờ thấy là it did not work. We did not know how to communicate. Không biết trao đổi qua lại, không biết ăn nói lẫn nhau. Thì mình không nói chuyện, mình nói chuyện với mình mà chính mình không hiểu mình, chính mình không hiểu người kia, mà mình đang sống chung, ngủ chung,
thì thì ai hiểu? Tôi gần ông mà tôi nói chuyện với ông không hiểu tôi gần bà mà tôi nói chuyện với bà mà bà không hiểu tôi thì mụ nội ai mà hiểu. Cái thực tế là như vậy. Thiếu sự thấu hiểu, thiếu sự lắng nghe, thiếu sự quan tâm thì cần phải tập lại Đúng. lắng nghe. Ví dụ cái kỹ năng mà lắng nghe, mình nghe để mình nghe để mình hiểu hay là mình nghe. Alo anh Tùng có thử đến UPS rồi drop off mấy cái nhúng không? Trời ơi là mấy tụi nó vô trách nhiệm mô Phật. Ok, anh chụp hình cái nhãn á, mà anh dán trên cái thùng của anh chụp hình qua giùm nhé. Ok, cái nhãn của nó ok, cảm ơn anh. So bây giờ mình bắt đầu mới là mấy cái căn bản trước đi, chứ tối nay mà tiếp tục nói nữa chắc anh chị nổ óc. Tại vì con là thấy thì sửa, nhưng mà nhiều khi thì nhà anh phải coi anh sửa như thế nào, phải không? Tại vì khi mà tụi nó point it out, ok, tại vì không phải nói ra là nó con người kỹ, không thích đồ lộn xộn chỗ này chỗ kia, thường hay nói là cái này cái kia, bởi vậy con sẽ sửa mấy cái này, không? Mấy cái thì mấy nào mình sửa được mình sẽ sửa. Dạ. Phải để cho sư bác sư đó cũng chuẩn bị dạy bên Việt Nam nữa rồi. Cái vụ mà Candy rồi đó, hai đứa nhỏ không cần mà Candy tôi nghĩ Candy có cần phải đi hay là tạm thời không cần. Oh yeah, Kenny she needs to come down here have a break. Kenny giờ nó về nhà là nó cái đó là cái chữ của nó thôi. Cái chữ của nó không phải hoàn toàn trọn vẹn để diễn tả sâu và cụ thể cái ức và cái tức của nó trong nhà. Anh chị hiểu không? Cái chữ theo sư thấy là nó 8/10, nhưng mà cái sự thật ở lần sau lưng đó, cái lửa lần sau lưng cái chữ của nó có thể là 15/10. Sắp bứt rồi đó, nó như dây thun vậy đó, sắp bứt rồi đó, thằng nó sắp bứt rồi đó. Hèn chi là gia đình cha mẹ cần phải sắp xếp send him away, để đi xuống đây, send him somewhere để cho nó nghỉ ngơi, nó thư giãn và cho nó dịu đi. Nó đang yêu cái con nhỏ gì đó, sư không biết gì về thông tin về cái vụ chi tiết, nó yêu như thế nào, nó cãi lộn như thế nào, con kia phản bội như thế nào, con kia nó quậy hoặc là nó khùng điên ngộ dại, tôi không biết, nó không gọi tôi, nó không nói gì hết á. Nhưng mà cái chữ của nó đó mình phải take seriously, cái chữ và cái sự báo cáo của nó đó, rồi mình phải xoay sở. Như sư, cái vị trí của sư là khi mà nó nông nổi, too bad nó có trường học, too bad nó có phải đi làm. Còn thường mấy cái vụ này là rút nó ra khỏi cái environment của nó, cho nó đi nghỉ ngơi, nó chơi chút xíu, nó vẫn còn nít phải là đi, nó có cái cuộc sống của con nít mà bây giờ nó đang học cái cách mà điều chỉnh lại để thành người lớn, young adult 18-19 tuổi, lái xe, trả bill, đi làm, quản lý tiền, rồi tình trong đó, rồi ghen trong đó, rồi bỏ nhau trong đó, rồi cha mẹ như vậy, nó quá áp lực. Mấy đứa này là nó cần một cái sự mà take a break, nghỉ ngơi, thay đổi không khí không gian nhé. Anh con sắp xếp lại rồi sư phải sắp xếp xài cái biểu của sư để tụi con sắp xếp đi với nó xuống. Tại nó còn cái còn mai rồi nó không thể đi một mình được, nên có thể vợ chồng con đi với nó xuống. Nó mười mấy? Nó mới 14 tuổi rồi sư. Nó còn nhỏ quá không có đi một mình được. Hình như airline, không biết airline nó như thế nào, nhưng mà nó cũng lanh như sóc, không cách nào mà ai bắt cóc nó được đâu. Bảo cảm. Nó bấm 911 trước khi mấy ông kia đến gần 1.000 mét luôn á. Dạ. Vậy để lót ấp để sư nghỉ ngơi rồi. Cảm ơn vợ chồng con, cảm ơn sư nhiều, thì con cũng ráng vợ chồng con cũng ráng sửa đổi rồi mong cải thiện cái gia đình nó cho nó tốt hơn, thì con sẽ
ráng đọc cái sách CBT rồi ráng nhớ lại những mà sư đã chỉ tụi con gì rồi áp dụng for better. Đâu có cách nào khác. Chuyện gì mà xảy ra đó mình đổ thừa mình và mình sống nguyên cuộc sống của mình với một cái sự hối tiếc và hối hận. Ai muốn sống cuộc sống đó? Đâu ai muốn sống cuộc sống đó. Anh chị là một trong các những vị mà thông minh. Thứ nhất là thông minh, có ăn, có học, có nhà, có cửa, có xe, có cộ, mà sanh ra mấy đứa thông minh nữa mới chết. Mà bây giờ mình qua Mỹ như sư nói hồi trưa, qua Mỹ mà không có thành công vào việc này việc kia với lại con cái thì mình dở ẹt, phải không? So sánh với mấy gia đình khác, đâu đó không phải là cái cách mà Việt Nam mình sống và nuôi con cái hoặc là vợ chồng hôn nhân lẫn nhau. Mình phải set một cái gương mẫu để cho mấy tụi nó sau này nó có một cái mặt bằng, nó biết cách đối xử với lại các người mà quan trọng trong cuộc sống của nó, tình yêu ví dụ vân vân, thấy không? So mấy cái này là phải suy nghĩ lại. Rồi trong các ngày tới hy vọng là tuần tới nhé, mình sẽ họp mặt lại nhau để cho sư có một cái progress report, một cái như là một cái học bạ vậy đó. Tiếng Việt tôi bây giờ tôi suy nghĩ hết nổi rồi. Còn một cái progress report để coi thử tình hình ra sao nhé. Là nó hỏi sư có cần cái sự cái report của nhỏ như nhà mấy đứa nhỏ report trong trường, tại vì chồng con cũng hồi chưa nhắc là nhiều khi không biết người ta có cho mình share to mấy cái clinical notes đó sư, mấy cái Xin đó giùm. là nói gì nó Xin không có cho mình nó chỉ cho biết cái assessment của nó thôi, nhưng mà nó không có cho biết những gì Liên là nói ra. Ok, so đưa cái số điện thoại của sư ấy cho cái người counselor đó, xong nói rằng là đây là spiritual leader, ông này là vị sư cân đối với lại một ông cha trong nhà thờ đó, và ông muốn nói chuyện với bà và chúng tôi cho phép ông này nói chuyện với bà về cái vụ con cái. Đây là phụ huynh cho phép bác sĩ tâm lý, thạc sĩ tâm lý nói chuyện với cái ông này. Ông có mấy câu hỏi về con cái thì cái nào mà theo luật á cho phép bà nói chuyện với ông này và thông tin chia sẻ với ông thì bà làm ơn chia sẻ để cho ông nghiên cứu trong cái hệ thống gia đình này. Đó, phải nói cụ thể như vậy á, phải viết một cái lá thư cụ thể như vậy á, venerable chí đạo, thấy không? Dạ cảm ơn sư nhiều. Dạ. Cảm ơn sư. Rồi chúc tất cả an vui ngủ ngon nhé, đừng có chiến tranh nữa và ngồi đó và suy nghĩ hết từng ly từng chí từng chữ nó như vàng vậy đó nhé. Rồi có gì tuần sau gặp nhau nhé. Rồi bye bye anh chị. Dạ.